Mẹ tôi để chứng minh không cần đàn ông cũng có thể mang thai, đã một mình vào núi suốt 3 ngày 3 đêm. Sau khi trở về thì sinh ra tôi, nhất thời tin đồn trong làng nổi lên khắp nơi, nói rằng mẹ tôi bị dã thú trên núi làm nhục. Nhưng mẹ tôi chưa từng giải thích lấy một lời, cứ lặng lẽ nuôi nắn tôi khôn lớn. Dù tôi không tin mẹ mình lại cùng dã thú sinh ra tôi, nhưng hành vi cử chỉ của tôi lại ngày càng kỳ lạ. Cứ mùng 3 hàng tháng lại phải lên núi. Có một lần tôi leo cây hái của bị thương ở tay. Mẹ để chăm sóc tôi nên mùng 3 tháng đó đã không lên núi nữa. Hôm sau mẹ treo lên một tấm biển xem bói. Kể từ đó mẹ tôi đã trở thành một thầy bói nổi danh khắp 10 dặm tám phương. Ngoài việc xem bói ra, còn một quy tắc khiến mẹ tôi nổi tiếng hơn nữa. Đó là mỗi ngày kiếm đủ 30 tệ thì không xem tiếp. Hơn nữa mỗi lần xem bói chỉ thu 10 tệ. Một ngày chỉ xem cho đúng 3 người. Cho đến ngày hôm đó, cũng như mùng 3 hàng tháng, mẹ nấu bữa sáng cho tôi từ sớm rồi lên núi. Tôi thật sự không nén nổi tò mò, định lén lút đi theo mẹ để xem cho rõ ngọn ngành, nhưng lại bị Trương Trường Sinh chặn ở cửa. Mẹ cháu không có nhà, ông để hôm khác quay lại đi. Nếu mẹ cháu không có nhà, vậy cháu xem cho chú một quẻ đi. Hôm nay chú mới tậu được món đồ cổ. Cháu xem giúp chú là lời hay lỗ. Cháu có việc bận thật mà. Mai chú hãy đến tìm mẹ cháu. Lý Nghị, chú biết cháu cũng có chút bản lĩnh mà. Xem giúp chú đi, chú sẽ lì xì cho cháu một phong bao thật lớn. Quy tắc của mẹ cháu, chú cũng biết rồi đấy. Chú biết, nên mới bảo cháu xem cho chú đây. Xem cung ấn đường của chú sáng láng. Đây là dấu hiệu tài vận sắp đến đấy. Cảm ơn nhé. Thật xui xẻo, cái này tôi bỏ ra 300 tệ để mua đấy. Giờ vỡ thế này không biết có bán được không nữa. Ánh sáng nơi ấn đường của ông ta đã tan biến, chứng tỏ tài vận đã mất sạch. Cái ấn chương này cũng chẳng còn giá trị nữa. Tôi cũng chẳng buồn nói với ông ta nữa. Đến khi mẹ cậu trở về thì phát hiện cánh tay của bà đã bị gãy. Mẹ, tay mẹ bị sao vậy? Để con đưa mẹ đi bệnh viện. Đi bệnh viện cũng vô ích thôi. Sau đó mẹ nén đau tự mình nối lại xương. Với những tinh thể giống hệt nhau, lại một lần nữa đến đó sao? Tôi lo lắng cho mẹ nên đã đuổi theo đến chân núi. Thì thấy mẹ đã lên núi từ sớm rồi. Tôi chỉ còn cách về nhà chờ đợi. Chú đợi cháu cả buổi rồi, chú có để quên đồ ở nhà cháu. Đúng rồi, cái ấn chương cháu làm vỡ sáng nay đã sửa xong chưa? Chú đi tìm thợ nhưng người ta không dám sửa. Con đòi chú hơn 1.000 tệ nữa. Chú chẳng buồn sửa nữa, vì cái gì chứ? Lần này đồ của chú để quên thật rồi, tặng cháu luôn đấy. Ấn Sơn Thần. Mẹ ơi, con đói rồi. Tay mẹ khỏi rồi sao? Mẹ đang nhìn gì vậy? Ngoan nào, con cứ đi chơi đi, đừng chạm vào, tay mẹ hơi khô ráp. Hình như bên trong xương có thứ gì đó. Rất khó chịu. Hôm nay mẹ vẫn phải ra ngoài. Hôm nay là mùng 4 mà, mẹ biết rồi, ngoan, cứ ở nhà đi nhé. Rốt cuộc là muốn làm gì? Mẹ cháu đâu rồi? Hôm nay mẹ cháu không định làm ăn gì đâu, bà ấy ra ngoài rồi. Ra ngoài rồi thì coi như không có chuyện gì. Cái tên đó dám lừa mình sao? Dám bảo món đồ đó không được lấy. Hắn ta đúng là không muốn thấy mình phất lên mà. Đồ chú để quên trên bàn cháu hôm qua đâu rồi? Trong tủ ấy, chú tự đi mà lấy. Cái này là đồ cổ đấy, cháu không biết thì đừng có làm loạn. Keo dán vẫn còn lộ ra thế này thì bán chắc gì nữa đây? Hay là bẻ gãy lại lần nữa rồi chú đi tìm người tu sửa đi. Dù sao cũng là keo dán, bẻ cái là gãy ngay, cần gì cháu phải nói. Mẹ cháu rốt cuộc đi đâu rồi? Sao hôm nay mùng 4 rồi mà vẫn không mở cửa? Mẹ cháu bị thương nên không tiện, ấn đường của chú đang bị ám đen đấy. Đây là dấu hiệu quả vận xui sắp đến rồi. Bình thường dù bận rộn việc gì thì trước 6 giờ mẹ nhất định sẽ về nhà. Sao hôm nay muộn thế này vẫn chưa thấy về nhỉ? Hay là mẹ vô ý bị ngã ở đâu rồi? Lý Nghị, Trương Trường Sinh, cái tên đó, hôm qua có phải đã để một cái ấn chương kỳ quái ở nhà cháu không? Có chuyện gì vậy chú Trương? Chú biết đó là thứ gì sao? Chú thì biết cái gì chứ? Lý Nghị à, có vài lời chú vẫn phải nói với cháu, sau này ấy. Hãy tránh xa Trương Trường Sinh ra một chút. Hắn ta hôm qua suýt chút nữa đã hại chết cháu và mẹ cháu đấy. Ý chú là sao? Hắn ta hại cháu? Thế nào? Trên cái ấn chương đó có chữ Sơn Thần. Cháu có hiểu nghĩa là gì không? Cháu có biết đôi chút. Sơn Thần là vị thần tiên của một ngọn núi, thường là những tinh quái tu luyện thành tinh. Làm những việc này thì không phải thần mà là yêu quái. Cháu nói đúng rồi đấy, chính là Sơn Thần. Thư hắn lấy không phải là món đồ cổ bình thường đâu, mà là vật chứng minh thân phận của Sơn Thần. Chứng minh thư của Sơn Thần mà mất thì không phải chuyện đùa đâu. Việc này sẽ gây ra đại loạn trên núi, thậm chí có thể bị tước mất thân phận Sơn Thần nữa. Thế nên dù là hạ sát người hay ăn thịt người thì Sơn Thần nhất định sẽ đoạt lại cho bằng được. Huống hồ còn làm vỡ nó, em là Sơn Thần sẽ nổi giận lôi đình. Nhưng hôm qua cháu để ấn Sơn Thần ở trong nhà, cũng chẳng thấy có ai tới cả. Con người không làm được Sơn Thần thì sao có thể là người tới được? Không phải người thì chắc chắn là động vật nào đó rồi. Cháu nhớ kỹ lại xem đêm qua có gì bất thường không? Ví dụ như chuột, rắn hay là trồn vàng chẳng hạn. Đã mò đến nhà cháu đó. Đêm qua mẹ cháu về nấu cơm, cháu ăn xong rồi đi ngủ, không thấy có gì bất thường cả. Chẳng lẽ Sơn Thần không truy giấu được ấn Sơn Thần sao?
Chuyện đó làm sao có thể chứ? Hay là nhà cháu có bảo vật trấn tà nào? Nhà cháu làm gì có thứ đó, ngay cả tượng thần thờ cũng không có. Nói gì đến chuyện trấn tà? Chẳng lẽ là do cháu? Do cháu sao? Đúng vậy, không phải mẹ cháu lên núi 3 ngày, lúc xuống đã mang thai cháu sao? Có khi cháu chính là con trai của Sơn Thần đấy. Thế nên ấn Sơn Thần ở nhà cháu cả một đêm. Sơn Thần cũng không làm gì cháu cả. Cháu và mẹ cháu mới thoát được một kiếp này. Chú nhìn xem, từ trên xuống dưới cháu đều là con người, làm sao có thể là con của yêu quái được chứ? Sơn Thần ở vùng lân cận chúng ta là loại tinh quái nào vậy? Chú làm sao mà biết được? Nhưng ai nhìn thấy chân thân của Sơn Thần đều phải mất mạng. Chú chẳng muốn thấy đâu. Chú đã truyền đạt lời rồi, ấn Sơn Thần đừng có chạm vào nữa. Chú đã nói với tên Trương Trường Sinh kia là không được đụng vào. Hắn cứ nhất quyết đòi đụng, chú không quản nữa. Đi đây. Cháu ra ngoài làm gì vậy? Mẹ cháu ra ngoài vẫn chưa về. Cháu đi tìm đi, mẹ cháu cũng là một người kỳ quái. Bà ấy rốt cuộc có biết nói chuyện không vậy? Dạ có, chỉ là bà ấy ít nói thôi. Chú chưa bao giờ nghe bà ấy nói lấy một câu nào. Cho chú cảm giác như kiểu bà ấy không biết nói chuyện vậy. Lại còn một người phụ nữ mà lại biết xem bói nữa chứ. Cũng không biết mẹ cháu rốt cuộc đã gặp phải chuyện gì. Chú vẫn nên đi khuyên nhủ tên đó thì hơn. Bảo hắn mau vứt cái ấn Sơn Thần đó đi cho rồi. Nếu không thì có mất mạng cũng không biết vì sao mà chết đâu. Sơn Thần nổi giận không phải chuyện đùa đâu nhé. Ấn Sơn Thần còn có thể sửa được không chú? Dù sao thì bản lĩnh của chú không làm được việc đó. Ấn Sơn Thần bị vỡ thì Sơn Thần cũng sẽ bị ảnh hưởng. Nếu sửa lung tung mà xảy ra sai sót thì chú sẽ gặp xui xẻo mất. Sẽ có ảnh hưởng gì đây? Chú rất rõ điều đó mà. Trường Sinh, ông có ở nhà không đấy? Tôi vào đây nhé. Tôi bảo ông này, cái ấn Sơn Thần đó thật sự không thể giữ đâu. Ông mau xử lý nó đi, ngộ nhỡ. Sơn Thần nổi giận rồi. Tương truyền có được sự hồi đáp của Sơn Thần thì giữ được mạng. Vậy mà tôi lại đem sự hồi đáp đó tặng cho người khác, chẳng ngờ lại hại chết ông ấy. Không liên quan đến tôi đâu. Sơn Thần, xin đừng tìm tôi, xin đừng hạ sát tôi, cứu tôi với, cứu tôi với. Ngay sau đó, trưởng làng nghe thấy động tĩnh liền chạy tới. Đã xảy ra chuyện gì vậy? Tôi không nhìn thấy gì cả. Chỉ nghe thấy Kiều Thủ Trương nói gì mà Sơn Thần. Rồi chuyện Sơn Thần nổi giận gì đó. Sơn Thần gì chứ? Rốt cuộc là thế nào đây? Sơn Thần sao có thể vô duyên vô cớ hại người được chứ? Trương Trường Sinh đã lấy trộm ấn Sơn Thần của Sơn Thần, thế nên mới bị Sơn Thần nổi giận hạ sát rồi. Chuyện này không trách Sơn Thần được đâu. Trường Sinh cái người này ấy à, cả đời chỉ thích chiếm lợi lộc của người khác thôi. Ngay cả đồ của Sơn Thần mà cũng dám lấy bừa cho được. Vậy giờ phải làm sao đây? Hay là báo cảnh sát đi? Báo cảnh sát ư? Cảnh sát mà đến rồi chẳng lẽ lại bảo cảnh sát là Sơn Thần hạ sát người sao? Thôi đi, mấy người các anh mau chóng chôn cất Trường Sinh ngay trong đêm đi cho xong. Dù sao nhà hắn cũng chẳng còn ai khác nữa rồi. Cứ coi như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Chúng ta đừng có làm Sơn Thần phật ý thêm nữa. Chú em vừa nãy thật sự không nhìn thấy Sơn Thần sao? Thưa trưởng làng, tôi không thấy. Thật sự có Sơn Thần sao? Có, nhưng Sơn Thần sẽ không dễ dàng xuống núi đâu. Lần này hạ sát người có lẽ là do đã quá giận dữ rồi. Anh thật sự không thấy sao? Thật sự không thấy mà được. Lý Nghị à, cháu, hãy bảo mẹ cháu truyền lời giúp làng mình, nói rằng người dân trong làng chúng ta sẽ không bao giờ chạm vào ấn Sơn Thần nữa. Xin Sơn Thần đừng hạ sát thêm người nào nữa. Chuyện này mà làm dùm beng lên thì cấp trên sẽ cử người xuống đây. Đến lúc đó sẽ rất khó giải quyết đây. Mẹ cháu cũng đâu có quen biết Sơn Thần đâu. Quen hay không thì chú không biết, nhưng cha cháu chắc là quen đấy. Trưởng làng cho rằng tôi là con trai của yêu quái, thậm chí còn nghĩ cha tôi chính là Sơn Thần nữa. Trở về nhà, Lý Nghị kể lại chuyện xảy ra trong làng cho mẹ nghe và nói: mẹ à, cái ấn Sơn Thần đó bị gãy rồi, chắc là Sơn Thần đã lấy đi rồi. Sơn Thần vẫn chưa lấy được ấn Sơn Thần đâu. Mẹ, liệu Sơn Thần có tới hạ sát con không? Sơn Thần sẽ không hại con đâu mà. Nhưng con cũng đã chạm vào ấn Sơn Thần rồi. Con đã chạm vào thế nào? Con đã dùng băng cá nhân để dán cái ấn Sơn Thần bị gãy đó lại ạ. Thảo nào lại khó chịu đến vậy? Mẹ bảo Sơn Thần không hại con. Có phải vì con là con trai của Sơn Thần không? Con là con người mà. Mẹ sao vậy? Đừng làm hại mẹ tôi. Có chuyện gì thì cứ nhắm vào tôi đây. Đừng sợ. Có tinh quái. Mẹ bật đèn lên thì thấy trong phòng chỉ có mình và mẹ thôi. Tiểu Nghị, đừng sợ. Con nhìn nhầm rồi đó. Cánh tay mẹ bị sao vậy? Mẹ không sao. Tiểu Nghị, mẹ phải ra ngoài vài ngày. Con ở nhà trông ngoan, đừng có chạy lung tung đấy. Mẹ đi đâu vậy à? Có phải mẹ đi tìm cha con không? Còn nữa, trưởng làng nhờ con nhắn lại, bảo mẹ đừng để Sơn Thần hạ sát người nữa. Sơn Thần sẽ không hại người đâu. Hôm qua xương trong cánh tay này đã thấy khó chịu rồi, nhưng vẫn còn dùng được. Xem ra hôm nay đã xảy ra chuyện thật rồi. Cái gì đến thì cuối cùng cũng phải đến thôi. Nhưng mẹ không ngờ nó lại đến nhanh như vậy. Thằng bé mới có 17 tuổi. Đúng rồi Tiểu Nghị, mấy ngày tới con phải tự mình làm ăn đấy nhé. Tốt nhất là kiếm đủ 1.000 tệ. Mẹ đang cần dùng số tiền đó. Nhưng mẹ ơi, chẳng phải chúng ta xem bói mỗi lần chỉ thu 10 tệ. Một ngày chỉ kiếm được 30 tệ thôi sao? Kiếm được bao nhiêu hay bấy nhiêu con ạ? Mẹ đang thực sự cần dùng. Xin hỏi, chị đến đây để xem bói à? Đúng vậy,
Em biết xem những gì? Dạ xem tướng mặt, xem chỉ tay, xem khí tượng và cả giải quẻ nữa ạ. Nhưng giải quẻ thì chỉ có mẹ em mới biết làm thôi. Giờ em vẫn chưa biết, xem chỉ tay cũng được. Dùng cái này làm thù lao cho em nhé. Sao người đàn bà này lại có được ấn sơn thần? Tại sao lại đưa phần bị vỡ của ấn sơn thần cho mình chứ? Con bảo là thù lao nữa chứ. Không cần đâu, tôi không muốn rước họa vào thân đâu. Không lấy em sẽ hối hận đấy. Có muốn xem tiếp nữa không đây? Xem một lần là 10 tệ nhé. Chị và người mà em gọi là mẹ có quen biết nhau đấy. Mẹ mình mà cũng có bạn sao? Vì ngoài việc bà ấy cứ làm lý ít nói ra, bà ấy còn cực kỳ hướng nội, chỉ thích ở trong nhà thôi. Có thể nói là như vậy. Ngoài mùng 3 hàng tháng nhất định phải ra ngoài ra, thì bình thường đều ở nhà. Chỉ có tháng này là ngoại lệ thôi. Từ khi tôi biết nhớ đến giờ, đây là lần đầu tiên đấy. Quy tắc xem bói là nhất định phải trả tiền trước. Đường sinh mệnh của chị ta đã dài vượt xa giới hạn tuổi thọ thông thường của con người. Điều này chứng tỏ chị ta hoàn toàn không phải là người. Chẳng lẽ là tinh quái phương nào sao? Phải bình tĩnh nào tôi ơi. Chị ta đã nói là quen biết mẹ mình rồi, chắc là sẽ không làm gì mình đâu. Con lè mè cái gì nữa đây? Chẳng phải đã đưa tiền cho em rồi sao? Tôi là người chuyên xem đồ vật cho người khác, nhưng món đồ này còn phải xem bao lâu nữa? Em nói cho chị biết đi. Vân quan tài đại diện cho âm, đại diện cho cái chết. Hiện giờ tôi có thể nhìn ra được rồi. Chị ta giúp người khác xem đồ, chính là xem di vật của người chết. Thiên hải bào sao? Thậm chí có khả năng là xem cả thi thể nữa không chừng. Em rốt cuộc có xem được không đấy? Sắp xong rồi, sắp tan biến cả rồi đây. Tất nhiên là sắp xong rồi. Em cũng khá đấy, biết là chị chuyên xem đồ của người chết. Xem thi thể là thi thể của ai mới được. Trưởng làng, có chuyện gì vậy à? Mẹ cháu đâu rồi? Bà ấy ra ngoài rồi ạ. Vậy đêm nay cháu hãy đóng chặt cửa vào nhé. Không có việc gì thì đừng có chạy lung tung ra ngoài. Trong làng lại xảy ra chuyện lớn rồi đấy. Đã xảy ra chuyện gì à? Thi thể của Trương Trường Sinh bị ai đó đào lên rồi. Hơn nữa thi thể cũng không còn ở đó nữa. Chẳng phải Trương Trường Sinh đã được chôn cất ngay trong đêm rồi sao? Sao lại có người đi đào thi thể lên làm gì chứ? Lý Nghị, chú bảo cháu truyền lời cho mẹ cháu. Rốt cuộc cháu có truyền đạt lại hay không đấy? Cháu nói rồi, nhưng cũng chẳng còn cách nào nữa đâu. Sơn thần nổi giận thì không ai ngăn cản nổi đâu mà. Đêm nay nhớ đóng cửa cho thật kỹ vào nhé. Có nghe thấy bất kỳ âm thanh nào cũng tuyệt đối không được mở cửa. Nhớ rõ chưa hả? Lời chị vừa nãy vẫn chưa nói hết đâu đấy. Em có biết chị xem thi thể của ai không? Của ai? Cút đi. Người phụ nữ đang nằm đó chính là người mà mỗi ngày tôi đều gọi là mẹ. Đêm hôm đó tôi mới biết rằng người chết cũng biết gõ cửa nữa. Người sống thì lại rất hay nói dối. Còn mẹ tôi thì từ lâu đã không còn là con người nữa rồi. Sau khi em biết thi thể chị xem là của ai rồi, em sẽ đau lòng lắm đấy nhé. Chị ơi, chị có thể nói cho chót lọt được không ạ? Rồi em sẽ biết sớm thôi. Đêm nay dù là ai đến cũng tuyệt đối đừng mở cửa. Ngay cả mẹ tôi cũng không được mở sao? Mẹ em ư? Nếu em muốn biết sự thật về mẹ mình thì hãy nghe lời chị dặn đây. Có nhang không? Dạ có ạ. Chị định đi viếng mộ thắp nhang sao? Dầu gì thế này, mùi cứ như thịt nướng bị cháy khét vậy đó. Dầu người chết thì dễ kiếm, dầu người sống mới khó tìm được. Ngày trước thì dễ thôi, cứ bắt đại một người là được rồi. Dầu người sống bắt người ư? Cái này không lẽ là dám lãng phí là chị ăn thịt em đấy nhé. Không dám đâu, tại tay em vô ý bị sức thôi mà. Cây nhang này cắm vào phòng mẹ em rồi đốt lên đi. Tại sao ạ? Quan có đầu nợ có chủ thôi mà. Ngộ nhỡ chị ta muốn hại mẹ tôi thì sao đây? Thôi bỏ đi, cắm hết ra bên ngoài cho rồi. Tôi đã mơ thấy một giấc mơ rất lạ. Trên núi toàn là máu, dưới mương có một bàn tay phụ nữ. Ai đang tông cửa mạnh vậy? Trương Trường Sinh chẳng phải đêm qua đã mất rồi sao? Không đúng, hắn ta đến để tìm đồ. Tìm cái gì chứ nhỉ? Tự chôn chính mình. Cái thao tác này tôi bái phục luôn đấy. Thấy không ổn chút nào rồi. Tất nhiên là không ổn rồi. Cháu chiếm địa bàn của người ta rồi. Đất mộ cũng có tranh chấp đấy nhé. Ấn sơn thần đâu rồi? Á. Coi như anh cũng biết điều đấy nhé. Bên dưới có người. Dưới ngôi mộ này vẫn còn một ngôi mộ nữa đấy. Trưởng làng, mở cửa giúp cháu với. Ai đấy? Cháu đây, Lý Nghị. Vừa mới xảy ra chuyện thi thể sống lại rồi ạ. Cháu hãy kể hết mọi chuyện vừa xảy ra cho trưởng làng nghe đi. Trương Trường Sinh thật sự đã sống lại rồi sao? Không chỉ sống lại mà còn tự chôn chính mình nữa cơ. Lại còn bảo bên dưới có người nữa chứ. Cháu cứ về nhà trước đi, khóa chặt cửa lại cho kỹ nhé. Chú đi tìm người hiểu biết đạo thuật đây. Đi đây. Tướng mặt trưởng làng, phía trên lông mày một tấc có sắc đỏ rực. Đây chính là tướng mạo của kẻ đang nói dối. Ông ấy bảo đi tìm người giúp đỡ. Rốt cuộc là đi tìm ai mới được chứ? Đại sư, vẫn còn phải đào nữa sao ạ? Đã sâu 3 mét rồi, tiếp tục đào đi. Đào thấy thứ gì rồi đây này? Âm dương tường khắc, bên dưới là một nữ thi đấy. Tất cả mọi người lên đây mau. Đại sư liếc nhìn tướng mặt của tất cả những người có mặt ở đó. Không một ai dám đụng vào cổ quan tài này cả. Nhìn lại ông ta là đang muốn để tôi đào lên cho xem. Lý Nghị, cháu điên rồi sao hả? Mẹ cháu không có nhà, nếu cháu xảy ra chuyện gì thì biết làm thế nào đây? Thằng danh này cũng thông minh đấy chứ. Sao cháu biết ta sẽ chọn cháu hả? Xem tướng mặt thì cả hội này chỉ có mình cháu là ấn đường không bị án đen thôi. Cháu nói đúng rồi đấy con trai ạ.
Đã ở đây ít nhất là hơn 10 năm rồi cơ đấy. Đại sư, hay là chúng ta đốt quách nó đi cho rồi à? Không được đâu, lửa thường không đốt nổi thứ này đâu. Vậy thì dùng xăng để đốt đi ạ. Ý ta là ở từng diện đạo thuật thì không đốt được nó đâu. Tam muội chân hỏa ta còn chưa luyện thành được nữa là. Vậy phải làm sao bây giờ à? Cứ kéo quan tài lên trước đã. Kéo lên rồi thì để ở đâu bây giờ? Để ở nhà cháu ư? Không được đâu ạ. Lý Nghĩ à, cháu là con trai của Sơn Thần mà. Nữ thi này không dám làm gì cháu đâu, đừng có lo. Trưởng làng, chú ít có lửa cháu đi nhé. Mẹ cháu không có nhà mà các chú định khiêng quan tài vào nhà cháu sao chứ? Cháu đào nó lên mà không bị ngất, chứng tỏ nó sẽ không hại cháu đâu mà. Đó là sự thật đấy. Cái đó cũng là sự thật luôn. Cháu không muốn ngủ chung một phòng với quan tài đâu ạ. Cháu với nó sớm muộn gì cũng phải ngủ chung một phòng thôi mà. Không quản nữa, chẳng liên quan gì đến tôi cả, đi ngủ thôi. Không thể nào có chuyện đó được. Trong có quan tài ngàn năm tuổi này, sao lại có thể là người đã bên cạnh tôi sớm hôm bấy lâu nay chứ? Không thể nào, tuyệt đối không thể nào có chuyện đó. Đây là kiểu tạo hình gì vậy chứ? 9 thanh kiếm gỗ đào được đặt ngay ngắn ở đây. Sao lại không mở được nắp quan tài ra thế này? Quả nhiên là em sẽ tự mình mò tới đây mà. Trong quan tài có tử khí, đã hít vào thì sẽ bị ám đấy nhé. Một mình em làm sao có thể mở ra cho được chứ? Anh biết tôi sẽ tới đây sao? Lúc trưởng làng các người tìm ta giúp đỡ, đã nói sơ qua cho ta biết tình hình của thằng bé rồi. Nói rằng khu mộ này không thể có quan tài lại được đâu. Anh còn nói điều gì với tôi đây? Trưởng làng bảo mẹ em 18 năm trước lên núi một mình. 3 ngày sau xuống núi thì đã mang thai em rồi. Hơn nữa tính tình thay đổi rất lớn so với trước. Chắc hẳn trong lòng em đã hiểu ý của ta rồi chứ hả? Nếu không thì em đã chẳng đến đây vào đêm hôm khuya khoắt thế này rồi. Đừng nói nữa, anh đến đây trực tiếp mở quan tài ra là để kiểm chứng điều gì sao? Để càng thêm khẳng định suy nghĩ trong lòng ta là đúng đắn thôi. Mẹ em vốn dĩ đã mất trên núi từ 18 năm trước rồi đó. Nếu mẹ tôi đã mất từ 18 năm trước rồi, vậy người mẹ đã nuôi nấng tôi khôn lớn bấy lâu nay là ai đây? Ta biết em vẫn luôn không thể nào chấp nhận được điều này, nhưng sự thật đang bày ra ngay trước mắt em rồi đây. Phiền anh hãy giúp tôi mở cỗ quan tài này ra với. Tôi muốn xem bên trong rốt cuộc là ai đang nằm đó. Tử khí bên trong này không hề đơn giản chút nào đâu. Đạo hạnh của ta chưa đủ để mở nó ra, rủi ro là quá lớn. Ngộ nhỡ tử khí tràn ra ngoài hết thì sao? Người thường nhẹ thì thần trí sẽ trở nên hỗn loạn, nặng thì sẽ mất mạng ngay tại chỗ luôn đấy. Vậy thì chúng ta nên làm gì bây giờ à? Quan tài cứ để ở đây mãi cũng không phải là cách lâu dài đâu. Nhớ đâu người trong làng mà biết được chuyện này, rằng Ninh Ninh đã mất từ lâu rồi. Ta thấy em và mẹ em cũng chẳng thể ở lại đây được nữa đâu mà. Anh anh muốn tôi mang cỗ quan tài này về nhà sao? Đây là chính miệng em đã nói đấy nhé, ta không ép đâu. Rốt cuộc anh có mục đích gì khi làm việc này? Chỉ là kiếm tiền thôi mà. Bên trong thật sự là mẹ tôi sao? Ta chỉ có thể mở quan tài ra trong vòng vài giây thôi đấy, nhưng bấy nhiêu đó cũng đủ để em nhìn rõ người bên trong là ai rồi. Sau khi em nhìn rõ người đó xong rồi, hãy quyết định xem có muốn mang quan tài về nhà hay không nhé. Hãy nín thở cho thật kỹ, tuyệt đối không được hít vào. Nếu không, dù người bên trong không có ý hại em, thì tử khí cũng sẽ làm hại đến sức khỏe của em đấy. Mở ra đi, em rằng người đàn ông này đã nói đúng rồi. Mẹ tôi đã mất từ tận 18 năm trước rồi sao? Vậy người mẹ hiện tại đang sống với tôi là ai đây? Và tôi rốt cuộc là con trai của ai đây chứ? Nếu đã nhìn rõ người bên trong rồi, vậy thì chúng ta mau chóng mang quan tài về thôi nào. Để ở nhà em máu, có quan tài lớn thế này cơ mà. Hai người chúng ta chắc là không thể kéo nó lên nổi đâu ạ. Ta bắt đầu điều khiển đây này. Đi thôi nào. Người đàn ông này chắc chắn là đang giả nai ăn thịt hổ rồi. Chắc chắn là một cao nhân đạo thuật ẩn mình đây mà. Nếu không thì làm sao chỉ với vài người giấy mà có thể làm được như vậy chứ? Thế chẳng phải đã thành thần tiên rồi sao hả trời? Ta không vào đâu, không phải là ta không muốn vào trong đầu nhé, mà là cái người mà em gọi là mẹ không muốn cho ta vào đó thôi. Mẹ tôi không có nhà, sao bà ấy lại không cho anh vào được chứ? Hơn nữa, nhà tôi mở cửa làm nghề xem bói mà. Ai vào mà chẳng được chứ? Anh đừng có không tin em. Tin rồi chứ, nhà em từ bao giờ lại trở nên u ám như thế này vậy hả? Đã đến nước này rồi mà em vẫn còn u mê không tỉnh ngộ sao đây? Anh định làm gì tôi vậy hả? Đi mau, hãy tránh xa bọn họ ra cho tôi nhờ. Em không nên tiếp xúc chung với những thứ đó làm gì đâu. Vì để sinh tồn, bọn chúng chuyện gì cũng có thể làm ra được hết đấy. Toàn là những chuyện xấu xa thôi, em có hiểu không hả? Mẹ tôi tuyệt đối không phải là người xấu đâu mà. Bà ấy chưa từng làm bất cứ việc gì tổn hại đến người khác cả đâu. Chuyện này tôi có thể đứng ra làm chứng cho bà ấy được. Bởi vì bao nhiêu năm nay rồi, ngoại trừ việc ra ngoài vào mùng 3 hàng tháng ra, thì thời gian còn lại bà ấy đều chỉ ở lì trong nhà thôi mà. Lấy đâu ra thời gian mà đi hại người khác cho được chứ? Em có biết tại sao cứ mỗi mùng 3 hàng tháng bà ấy nhất định phải ra ngoài không hả? Tôi không biết. Bà ấy chính là tinh quái đấy. Tinh quái muốn duy trì nhân tính và hình dáng con người thì cần phải ở trong một khoảng thời gian nhất định để hấp thụ một số thứ dương tính, ví dụ như vết thương người chẳng hạn. Nói bậy, mẹ tôi tuyệt đối sẽ không làm vậy. Tôi từng theo dõi bà ấy, mỗi lần bà ấy đều lên núi, làm sao có chuyện thích hấp thụ vết thương người. Huống hồ đã 10 mấy năm rồi, trong làng chúng ta, thậm chí là cả thị trấn, đều không hề có tin tức về việc có người mất tích. Vậy bà ấy đi đâu để hấp thụ vết thương người? Bà ấy không phải con người, mỗi ngày đi về hàng trăm dặm cũng không thành vấn đề. Còn một nơi khác, suốt 10 mấy năm qua, đã có người qua đời liên tục. Bây giờ tôi chắc chắn là do bà ấy ra tay. Thỏ cũng biết không ăn cỏ gần hang. Tôi nghi ngờ bà ấy chính là một con thỏ tinh. Những gì tôi nói đều là thật đấy. Biết đâu lần này bà ấy ra ngoài là để hấp thụ thêm nhiều vết thương người, nhằm duy trì nhân hình của mình. Cậu hãy nói với bà ta, thứ gây hại cho người khác như bà ta, tôi nhất định sẽ trừ khử bằng được. Nếu cậu không tin, tôi cho cậu thứ này. Cậu hãy nhân lúc bà ta không chú ý mà soi một cái, là có thể nhìn ra nguyên hình của bà ta ngay. Bà ấy không hạ sát ai, tôi cũng sẽ không để anh trừ khử bà ấy đâu. Cậu có ngăn cản nổi không? Bà ta chắc chắn là kẻ đã hạ sát người trong quan tài, rồi biến hóa thành hình dáng của người đó.
Ai đang gõ cửa vậy? Đại sư nói mẹ tôi là Thỏ Tinh, chẳng lẽ bà ấy? Bà có phải mẹ của tôi không? Kệ. Tôi biết rồi, tiền ốc, người và yêu khác biệt. Gần gan dám tự ý xuất hiện trước mặt con người. Xem ta tiêu diệt người đây, đừng mà. Làm gì vậy? Tôi thấy cậu bệnh cũng không nhẹ đâu. Thứ sắt thành tinh mà cậu cũng tin sao? Anh đã hạ sát bà ấy rồi, bà ấy đáng ra phải ra đi sao? Người và yêu có biệt, thành tinh rồi thì cứ ở yên trên núi đi. Tôi sẽ không động đến bà ta, nhưng tùy ý xuất hiện trong phạm vi hoạt động của con người thì không được. Bà ấy rốt cuộc là ai? Rốt cuộc muốn làm gì? Bà ấy không làm gì cả, không làm gì cả mà. Đã sát thành tinh đến nơi rồi, chẳng biết đã hại bao nhiêu người rồi nữa. Dựa vào đâu mà nói bà ấy hại người chứ? Đại An, người dám che mắt ta, cậu thấy rồi đó. Mấy thứ này là giỏi lừa người nhất. Mục đích cuối cùng cũng chỉ vì bản thân chúng thôi. Cậu không được đi, tại sao? Quan tài đã bị đào lên rồi, thi khí bên trong sớm muộn gì cũng rò rỉ ra ngoài. Giai đoạn này, cậu buộc phải giúp tôi xử lý cái quan tài này, vì người phụ nữ bên trong không có ác ý với cậu. Mục đích của anh không phải đã đạt được rồi sao? Ý anh là gì? Lúc tôi đang xem quan tài, anh đã lén dùng người giấy để báo tin. Lúc chúng ta quay lại còn nhìn vào hố quan tài, bên trong chắc chắn còn thứ gì đó. Lúc này anh đi ra ngoài một chuyến là để lấy thứ trong hố quan tài ra đúng không? Không hổ danh là thầy bói, tôi dùng người giấy là để truyền tin, chứ không phải báo tin mật. Lúc này tôi đúng là đã đến hố quan tài lấy đồ. Đồ có thể cho cậu xem. Sao anh ta lại thành thật như vậy? Thế này là có ý gì? Tin hay không tùy cậu. Cái hộp này lúc tôi vừa lấy được đã trống không rồi. Tôi tin, dù cái hộp này trống không, nhưng bên trong không hề có dấu vết từng để đồ. Anh tốt bụng nhắc nhở tôi như vậy. Chắc là Thỏ Tinh đã nói gì đó với anh rồi đúng không? Cũng đúng, quả thật cậu nên cẩn thận với tôi, vì tôi sẽ tiêu diệt cậu đấy. Người gọi là mẹ đó rốt cuộc muốn làm gì? Cậu không cần quản tôi làm gì. Tôi chỉ nói cho cậu biết, nhiệm vụ của tôi là trảm yêu trừ ma. Là ý của Trường Lăng sao? Hay là chuyện này cậu tự đi mà hỏi ông ta? Tôi đến đây chủ yếu là để giải quyết chuyện xác chết của Trương Trường Sinh và cả chuyện của chiếc quan tài này nữa. Khi tôi nhìn thấy xác chết nữ này, tôi đã cảm thấy không hề đơn giản chút nào, cần phải xử lý thật nhanh chóng. Hạ sát, đốt bỏ nó đi. Kết quả cuối cùng chắc chắn là phải đốt bỏ, nhưng thi khí này quá nặng rồi, chỉ cần một tác động nhỏ là có thể biến đổi xác chết. Cho nên thứ này và người mẹ kia của cậu đều phải ra đi. Tôi với người phụ nữ trong quan tài này không oán không thù. Tại sao tôi phải đốt bà ấy? Huống hồ bà ấy cũng không có ác ý với tôi. Xem ra cậu đúng là bệnh không hề nhẹ đâu. Ở đâu ra mà lắm chuột với rắn thế này? Sơn thần xuất thế rồi, vạn vật trong núi loạn hết cả rồi. Sơn thần xuất thế rồi sao? Nên vạn vật trong núi mới loạn cả lên. Sơn thần xuất thế. Chẳng lẽ Sơn thần đã qua đời rồi? Tôi dù có muốn diệt tinh quái thế nào cũng sẽ không động thủ với Sơn thần. Dù sao Sơn thần cũng nắm giữ ấn Sơn thần, cai quản cả một phương non nước. Nếu Sơn thần mất đi, vùng non nước này chắc chắn sẽ loạn lạc. Tuy nhiên, nếu vị Sơn thần này cũng làm chuyện xấu, thì tôi cũng sẽ thay trời hành đạo như thường. Làm Sơn thần cần điều kiện gì? Ít nhất cũng phải có 500 năm tu vi, nếu không sao có thể trấn áp nổi lũ tinh quái trên núi chứ. Nhưng với tu vi của mẹ cậu, trên núi nhiều nhất cũng chỉ là một nhân vật nhỏ bé thôi. Tu vi cơ đó không thể nào là Sơn thần được. Cũng đúng, mẹ tôi suốt ngày chỉ ở trong nhà, mỗi tháng ngày mùng 3 mới ra ngoài một chuyến, căn bản không có thời gian quản lý trên núi. Làm sao có thể là Sơn thần được chứ? Chẳng lẽ là ấn Sơn thần thật sự xuất thế rồi? Với tính cách đó của anh ta, gặp mẹ tôi chắc chắn sẽ đâm cho một kiếm mất. Tôi không thể để chuyện đó xảy ra được. Lão Lưu, ông làm gì ở đây vậy? Có làm gì đâu, cậu định đi đâu thế? Ông tránh xa tôi ra một chút. Lên núi một chuyến. Cậu lên núi làm gì? Mẹ cậu đâu? Bà ấy có việc ra ngoài rồi. Sao ông lại nhận được ấn Sơn thần vậy? Lần trước ở trên núi cậu uống chút rượu, tìm đại một cái hang núi rồi ngủ thiếp đi. Lúc tỉnh lại thấy trong hang có thứ này, nên tôi tiện tay mang ra luôn. Lý Nghị, cậu nói xem Sơn thần có tìm đến tôi không? Trương Trường Sinh cũng mất rồi. Người tiếp theo có khi nào là tôi không? Dẫn tôi đến cái hang đó xem thử. Lỡ như gặp được Sơn thần, Sơn thần chắc chắn biết động phủ của mẹ tôi ở đâu. Cứ hỏi Sơn thần là biết ngay. Không được, nóng quá, thiêu đốt làm tôi khó chịu quá đi. Tôi còn mặc ít hơn ông, sao lại nóng được chứ? Tôi không nhìn thấy lão Lưu, chẳng lẽ ông ta là ma? Nóng quá, Lý Nghị, cậu không thấy nóng sao? Nóng, tôi quên mang đồ rồi. Để tôi quay về lấy chút đồ đã. Được thôi, dù sao cũng nóng quá, tôi cũng không muốn đi nữa rồi. Lý Nghị không hiểu, tại sao Kình Chiều Yêu lại không soi ra lão Lưu. Cậu quyết định đến nhà lão Lưu xem sao. Sao anh lại ở đây? Tôi ngửi thấy mùi vết thương. Tôn Dịch Tấn đã qua đây rồi, anh đã thấy gì chưa? Thấy thi thể và linh hồn của lão Lưu rồi. Linh hồn sao? Mau dẫn tôi đi xem thử. Lý Nghị, cậu lại đây, tôi nói cho cậu nghe chuyện này. 18 năm trước khi mẹ cậu lên núi, lúc đó tôi cũng có mặt. Cuối cùng thấy bà ấy bị rơi xuống khe núi mất rồi. Tôi đã rất hoảng sợ, cứ tưởng bà ấy đã qua đời nên vội vàng chạy xuống núi. Không ngờ 2 ngày sau mẹ cậu lại chẳng sao cả. Cái bụng thì cứ thế to lên từng ngày. Lúc đó tôi cảm thấy không phải mẹ cậu mạng lớn đâu, mà là được thứ gì đó cứu mạng đấy.
Người này là người tốt. Ngoài ra, hãy cẩn thận với chuột. Đại sư, tôi nói xong rồi. Sơn thần bản địa sao còn không mau ra gặp ta? Rốt cuộc ông ta là người đã mất hay người còn sống vậy? Tôi có nên tin những gì ông ta nói không? Ngươi có phải Sơn thần không? Chủ nhân của tôi mới là. Dẫn cậu đi gặp ngài ấy. Được thôi. Tin ta có việc gì? Ông là Sơn thần sao? Đúng vậy, ta chính là Sơn thần. Cậu muốn làm gì? Tôi không còn thắc mắc gì nữa rồi. Tôi muốn ông nói cho tôi biết mẹ tôi sống ở chỗ nào trên núi. Bà ấy sống bí mật lắm. Đến cả ta còn chưa từng đến đó bao giờ. Nhưng ta có thể nói cho cậu biết. Cậu hãy trả lời ta một câu hỏi trước đã. Được thôi, coi như là trao đổi. Cậu đã từng thấy bản thể của bà ấy chưa? Chẳng lẽ với tư cách là Sơn thần mà ông cũng không biết bản thể của mẹ tôi là gì sao? Thật không bình thường chút nào. Chưa từng thấy nên ta tất nhiên là muốn thấy rồi. Nhưng bà ấy khá là hẹp hòi, không bao giờ để lộ nguyên hình trước mắt người khác đâu. Mẹ tôi sống ở nơi nào? Tôi phải tìm bà ấy. Tìm bà ta sao? Bây giờ bà ta còn đang tự lo không xong kia kìa. Ngươi dám hạ sát con trai ta? Lũ chuột thành tai họa thì những thứ khác làm sao còn đường sống? Ngươi tưởng ta không biết chút kiến thức cơ bản này sao? Sơn thần thật sự đang ở đâu? Ấn Sơn thần có phải đã xảy ra chuyện rồi không? Cậu đến đây để làm gì? Ông rốt cuộc là ai? Dưới núi có quá nhiều thứ nằm ngoài tầm kiểm soát. Tuyệt đối là do Ấn Sơn thần đã có vấn đề rồi. Nói mau, Ấn Sơn thần có phải bị ông trộm rồi không? Chẳng lẽ là hắn ta đã trộm Ấn Sơn thần ra ngoài? Rồi lão Lưu đang mơ màng lại vô tình đi lạc vào đây. Sau khi tỉnh dậy thì tiện tay mang luôn Ấn Sơn thần đi. Hắn ta thẹn quá hóa giận nên đã hạ sát họ sao? Trách không được lão Lưu dặn tôi phải cẩn thận với chuột. Là vậy thì đã sao? Ta là chuột thì không thể làm Sơn thần được sao? Ôn thần trên trời hàng năm đều phải tạo ra dịch chuột để giảm bớt số lượng các người đó. Các ngươi là tai họa, hiểu không? Để ngươi làm Sơn thần thì còn ra thể thống gì nữa? Để Sơn thần ra đây gặp ta. Ngọn núi này không còn Sơn thần nữa rồi. Ấn Sơn thần đã bị kẻ đó làm vỡ nát rồi. Ta đã tìm thấy hắn ta, cắn đứt cổ hắn. Kẻ hạ sát người vô tội như người hãy đền mạng đi. Chuột đúng là chuột, chỉ giờ trốn qua trốn lại thôi. Thực tế là đã thành tinh rồi đấy. Cũng đúng là bản tính khó rời. Cậu thật sự chưa từng thấy nguyên hình của mẹ mình sao? Thật sự là không có. Điều này không thể nào nha. Mẹ cậu còn rất ít khi nói chuyện. Rõ ràng là do tu vi thấp kém thôi. Căn bản không thể khống chế nổi vạn vật trong núi này đâu. Chúng ta xuống núi thôi. Dẫn tôi đến nhà mẹ cậu xem thử nào. Sao cái quan tài ở bãi tha ma lại về nhà cậu rồi? Trưởng làng rốt cuộc bị làm sao vậy? Có phải bị ma nhập rồi không? Thật là vô lý hết sức. Cậu đúng là bệnh không hề nhẹ rồi. Cậu không thấy ông ta sắp dập đầu đến chết đi sống lại rồi sao? Để tôi giải quyết cho. Di ơi, ông ấy sắp ra đi rồi. Hay là thôi đi à? Trưởng làng đến nhà con rồi bị chúng ta đấy. Xuống núi rồi. Tôi chỉ nói với quan tài một câu thôi. Ông ta lập tức nghe thấy ngay. Sao phòng của mẹ cậu lại đơn sơ thế này? Bà ấy chưa bao giờ trang điểm cả. Ngày nào cũng rất giản dị. Thế mà lại chẳng có chút yêu khí nào. Sao có thể chứ? Có phải là do mẹ tôi rất yêu sạch sẽ không? Yêu khí và mùi hôi hám của tinh quái khác nhau hoàn toàn. Dù mẹ cậu có yêu sạch sẽ đến đâu đi nữa thì mùi hôi trên người có thể khử được. Nhưng yêu khí mà trừ sạch không còn chút vết tích nào thì với tu vi của bà ta là chuyện bất khả thi. Có ai không? Bên ngoài có người đến kìa. Cậu ra xem thử đi. Mẹ tôi không có nhà. Mấy hôm nữa anh quay lại nhé. Được thôi. Trương Trường Sinh có phải là người làm các người không? Người đàn ông này đã đem bán ấn sơn thần của Trương Trường Sinh và kể lại toàn bộ những chuyện đã xảy ra. Khi có được ấn sơn thần một cách dồn dập, con nói có một người phụ nữ bảo anh ta mang ấn sơn thần trả lại cho cậu. Đưa tôi 1.000 tệ. Tôi không thể đưa cho cậu mà chịu lỗ được. Làm ăn thì phải có quy tắc của làm ăn chứ. Dạo này tôi hơi kẹt tiền một chút. Có thể cho tôi nợ trước được không? Vậy 1.000 tệ này coi như cậu nợ tôi đấy nhé. Sau này nếu tôi có việc nhờ vả, cậu không được từ chối đâu đấy. Được thôi. Ở đâu ra cái ấn sơn thần thế này? Sao lại còn là một đoạn bị gãy nữa? Lý Nhị đem chuyện vừa rồi kể lại với đại sư, cùng với chuyện người phụ nữ ban đêm mang đến gửi. Chuyện về cánh tay bị đứt lìa đó. Người phụ nữ này gan cũng lớn thật đấy. Dám lấy cánh tay mà không mang trả lại luôn sao? Không biết ấn sơn thần là do cấp trên ban xuống à? Cấp trên nào cơ? Cậu tưởng muốn làm sơn thần là làm được luôn sao? Ở trên có người chuyên trách quản lý những việc này đấy. Ấn sơn thần có sự thừa nhận của cấp trên thì mới được coi là sơn thần thực thụ chứ. Bây giờ hãy mang ấn sơn thần trả về chỗ cũ đi. Trong hộp của mẹ tôi đựng thứ gì vậy? Là gì thì cậu sắp biết ngay thôi. Người mẹ này của cậu đã hy sinh lớn như vậy. Nuôi nấng cậu đúng là không dễ dàng gì mà. Nuôi con khôn lớn thế này tất nhiên là không dễ dàng rồi. Đây là anh đã thay đổi cách nhìn về mẹ tôi rồi sao? Chuyện giữa ba người các người, sau khi cậu cùng tôi lên núi thì sẽ rõ thôi. Ấn sơn thần buộc phải quay về vị trí ngay lập tức, nếu không sẽ có vấn đề lớn đấy. Tốc độ nhanh lên một chút. Mẹ, mau đi thôi. Lát nữa đại sư vẫn bị vây bởi đám chuột đó. Ông ấy sẽ mất mạng đấy. Lý Nghị, cậu đừng đi. Đừng quan tâm đến lão ta nữa. Nhưng ông ấy đi cùng con mà. Lão ta không phải hạng người tốt đâu.
Chúng ta quay lại cứu ông ấy đi cùng con mà. Chúng ta phải tìm Sơn Thần để trả lại ẩn Sơn Thần, không cần cứu lão ta. Mau đưa ẩn Sơn Thần cho ta chính là Sơn Thần đây. Chuyện này rốt cuộc là sao? Mẹ tôi mới chính là Sơn Thần. Tay mẹ sao rồi? Không sao đâu con, mau đưa ẩn Sơn Thần cho ta. Ngươi muốn cả vùng núi này đại loạn sao? Mẹ tôi không phải bị đứt tay rồi sao? Sao lúc này dắt tôi chạy lại dùng lực mạnh như vậy được? Không đúng chút nào, bà ấy căn bản sẽ không bao giờ mặc kệ sống chết của tôi mà kéo tôi chạy. Càng không thể chỉ cứu mỗi mình tôi. Mẹ ơi, ẩn Sơn Thần đưa cho ông rồi đấy. Núi sẽ khôi phục lại bình yên đúng không? Đúng thế, có Sơn Thần ở đây rồi. Mấy thứ trên núi này còn ai dám làm càn nữa chứ? Được, tôi sẽ đưa cho ông ngay đây. Không ngờ lại bị nhóc con ngươi nhìn thấu rồi. Vậy thì ta chỉ còn cách cắn đứt của ngươi thôi, để tự tìm trên thi thể của ngươi vậy. Không phải ngươi đã không quay về sao? Ta mà không về thì ngươi định cắn qua đời nó luôn à? Tha mạng, xin hãy tha mạng cho tôi. Quy tắc trên núi, ta đã nói với ngươi rất nhiều lần rồi, không được hại người. Tôi biết lỗi rồi ạ. Biết lỗi rồi thì ta có một việc giao cho ngươi làm. Làm xong thì có thể tha cho ngươi con đường sống. Đa tạ Sơn Thần. Xin Sơn Thần cứ phân phó ạ. Hãy mang thứ này đến Tây Hồ. Sơn Thần muốn gửi cho ai ở Tây Hồ vậy ạ? Ngươi thành tinh cũng được một thời gian rồi đấy. Hạ thần của Tây Hồ là ai mà ngươi còn không biết sao? Biết ạ, tôi biết rồi, tôi đi ngay đây. Mẹ ơi, hóa ra mẹ chính là Sơn Thần. Có bất ngờ không? Quá là bất ngờ luôn ấy ạ. Quả nhiên cô chính là Sơn Thần. Cái này trả lại cho cô này. Lý Nghị không phải do cô sinh ra đúng không? Quả đúng là như vậy mà. Mặc dù sau khi sinh con hơi thở sẽ khác đi, mà cô thì lại chẳng có chút điểm khác lạ nào cả. Điều đó chứng tỏ cô chưa từng mang thai bao giờ. Vậy con là do ai sinh ra? Tất cả chuyện này rốt cuộc là thế nào? Lý Nghị, con đúng là không phải do mẹ sinh ra, nhưng mẹ cũng luôn coi con như con trai ruột thịt vậy. Nói đi, tất cả chuyện này rốt cuộc là sao? 18 năm trước, cô ấy hẹn tôi lên núi để xem bói. Không ngờ còn chưa gặp được tôi thì không hiểu sao đã ngã xuống khe núi qua đời rồi. Trước khi lâm chung có bảo tôi hãy biến hóa thành hình dáng của cô ấy, đến hang núi đón một đứa trẻ sơ sinh. Lúc đầu tôi đã từ chối, nhưng sau đó liên tiếp 3 ngày đều nằm mơ thấy tiếng trẻ con khóc. Thế là tôi quyết định làm theo, sau đó tạo ra cảnh tượng như là đã sinh ra con vậy, rồi nuôi nấng con khôn lớn từng ngày. Vậy bây giờ mẹ còn nhớ cái hang núi đó ở chỗ nào không ạ? Mẹ nhớ, nếu Lý Nghị muốn đi thì mẹ có thể dẫn con đi, được thôi. Nếu không đến cái hang đó thì con sẽ mãi không biết được chuyện này rốt cuộc là như thế nào. Mẹ đã nói con là con người mà. Mẹ ơi, người phụ nữ đó đã bị đào lên rồi, đang được đặt ở trong nhà mình. Nếu bà ấy có thể biến đổi xác chết mà tỉnh lại hoàn toàn thì có lẽ con sẽ còn biết được nhiều chuyện hơn nữa. Đó vốn dĩ chính là nhà của cô ấy mà mẹ. Mẹ định không xuống núi nữa sao? Xuống chứ, tất nhiên là có xuống rồi. Mẹ đã quen với việc có một đứa con trai như con rồi. Mẹ ơi, bản thể của mẹ là gì vậy ạ? Hỏi chuyện này là không lịch sự đâu nha, nhưng con là người nhà của mẹ. Sau này mẹ có thể nói cho con biết. Mẹ cũng đã lâu lắm rồi không để lộ nguyên hình nữa rồi. Lúc trước mẹ đã gặp con bao giờ chưa? Chắc là chưa đâu. Con đến nhà trưởng làng xem sao nhé. Con thấy ông trưởng làng này có chút kỳ lạ. Tôi còn phải ra ngoài một chuyến nữa, nếu không thì cánh tay của Sơn Thần ấn kia mà không mang về được thì ảnh hưởng sẽ rất lớn đấy. Cùng đi nhé. Cũng tốt, có gì còn hỗ trợ lẫn nhau. Không cần đâu, một mình tôi đi là được rồi. Cái quan tài này xử lý thế nào đây? Cấp trên của tôi đã lên tiếng rồi, cái xác nữ này của cậu vẫn phải xử lý thôi. Không được sao, được mà. Tôi biết ngay là cậu sẽ nói thế mà. Tìm chỗ nào đó giấu cái quan tài này đi trước đã, hay là trực tiếp chôn nó xuống đi. Không được, chôn xuống lần nữa thì bà ấy bên trong sẽ lại rơi vào giấc ngủ sâu mất. Vậy có thể trực tiếp đánh thức bà ấy được không? Thế này đi, cậu đi bày một cái sạp hàng đi, tôi sẽ làm phép dẫn một ít thi khí từ nơi khác tới đây. Như vậy có thể thúc đẩy bà ấy nhanh tỉnh lại hơn. Thiên địa vô địch, càn khôn ngân phòng. Sao rồi anh? Cũng cần được rồi đấy. Tôi sẽ mở quan tài ra như lần trước. Cậu hãy đánh thức bà ấy nhé. Dì ơi, dì tỉnh lại đi. Tiếp tục đi, bà ấy đã nằm quá lâu rồi. Dì ơi. Dì ơi, tiếp tục đi nào. Bà ấy đã nằm lâu quá rồi đó. Dì ơi. Không thể nào nha, tôi đã dẫn thi khí ở gần đây tới rồi cơ mà. Lẽ ra phải đủ để giúp bà ấy tỉnh lại rồi mới đúng chứ. Sao lại thành ra thế này được nhỉ? Có phải là khâu nào đó đã xảy ra vấn đề rồi không? Tình trạng biến xác bà ấy đã đạt đến mức rồi mà. Đáng lẽ phải đủ sức để tỉnh lại rồi chứ. Để tôi thử lại lần nữa xem sao. Chẳng có lý do gì cả. Thủ pháp lúc nãy của tôi, dù là người mới qua đời cũng có thể ngay lập tức tỉnh lại. Huống hồ bà ấy đã qua đời mười mấy năm rồi. Chuyện này là sao đây? Không ổn rồi. Tôi không nên để bà ấy tỉnh lại như vậy, làm lộ bà ấy rồi. Có người đang đi tới đây tìm bà ấy đấy, nên bà ấy mới sợ hãi. Là ai cơ? Chẳng lẽ là người nhà của người phụ nữ này sao? Không đúng đâu. Nếu là người nhà thì sao bà ấy lại phải sợ hãi chứ? Không xong rồi, tới rồi kìa. Đừng có lên tiếng nhé. Nhưng chiếc quan tài này đi đâu vậy? Ai là kẻ chủ mưu? Chuyện này còn phức tạp hơn tôi tưởng nhiều. Tôi đã hiểu tại sao cấp trên lại bảo tôi phải nhanh chóng xử lý xác nữ này rồi. Kẻ vừa khiêng xác nữ đi là ai thì không rõ, nhưng đằng sau những người giấy này chắc chắn có một kẻ điều khiển. Gần đây tôi vẫn luôn đang điều tra việc này. Nếu hôm nay chúng ta ngăn cản họ
thì ngày mai sẽ xảy ra chuyện ngay. Thứ đang tới căn bản là không thể nào ngăn cản nổi đâu, cản là chỉ có đường ra đi thôi. Vậy còn người phụ nữ trong quan tài thì sao? Về người phụ nữ này thì cậu đừng có nghĩ tới nữa, bị loại người giấy này mang đi rồi. Nếu không có vận may của tôi thì cậu căn bản chẳng bao giờ có thể gặp lại họ đâu. Kẻ đứng đằng sau đó mạnh đến mức cậu không thể tưởng tượng nổi đâu. Vậy là tôi phải trơ mắt nhìn bà ấy rời đi sao? Cũng không biết liệu còn có thể gặp lại bà ấy được nữa không nữa. Tạm thời cậu đừng nghĩ đến chuyện đó nữa. Loại người đó hiện tại cậu vẫn chưa thể tiếp xúc tới được đâu. Lý Nghị, đi ra ngoài với tôi một chuyến nào. Cho mấy trăm tệ này đủ để cậu mở cửa 10 ngày đấy. Đi giúp tôi một chút việc thôi, kiếm thêm ít tiền cũng tốt mà. Vậy chẳng phải tôi sẽ có tiền mua điện thoại mới rồi sao? Cẩn thận một chút nhé, đừng có đụng vào xe người khác đấy. Tất nhiên là tôi sẽ cẩn thận rồi. Chạm vào một cái chắc tôi phải đền bù mấy năm trời mất. Thằng nhóc này không có mắt à? Đây là xe BMW đấy nhé. Cút xéo đi cho rảnh nợ. Dùng giấy lau xem có sạch được không? Anh nói xem, vậy giờ phải làm sao đây? Còn làm sao được nữa, chỉ có thể đền tiền thôi chứ sao. Vết này thì tốn bao nhiêu? Ít nhất cũng phải 10.000 tệ khởi điểm đấy. Có chuyện gì vậy? Tôi lỡ tay đụng phải thôi. Nhưng anh yên tâm đi, tôi sẽ đền. Chỗ này ít nhất cũng phải hơn 10.000 tệ. Cậu có đền nổi không? Bây giờ thì chưa, nhưng tôi sẽ đền mà. Xin anh hãy tin tôi. Thôi bỏ đi, nhìn cậu cũng chẳng có mấy tiền đâu. Không cần các người đền nữa, lần sau nhớ cẩn thận đấy. Tôi biết anh ấy sẽ không bắt đền mà. Từ diện tướng của anh ấy, tôi thấy anh ấy thường xuyên làm việc thiện. Chắc chắn sẽ cảm thông cho người đi xe điện như tôi thôi. Làm phiền giao cái này cho cô gái bên trong giúp tôi với. Rốt cuộc là bảo tôi đi gặp ai vậy? Người tới thì cậu sẽ biết thôi. Bản lĩnh xem bói này của tôi nếu so với mẹ tôi thì vẫn còn kém xa lắm. Theo thiên đạo mà nói, mẹ cậu là tinh quái thì không thể xem bói cho con người được, nên mỗi ngày bà ấy chỉ có thể xem cho 3 người thôi. Xem nhiều quá bà ấy sẽ không chịu nổi đâu. Nhưng cậu thì khác. Cậu là một con người thực thụ. Không gian thăng tiến của cậu lớn hơn mẹ cậu nhiều lắm. Đây là tờ giấy anh ấy viết đấy. Hơn nữa còn bảo tôi đưa tờ giấy này cho cô đấy. Được rồi, tôi biết rồi. Đây là tiền quà nhé. Cảm ơn cô. Đúng là hào phóng thật đấy nha. Bình thường mình bận tối bụi đến chết đi được. Giết một con ma mới được có mấy trăm tệ thôi. Cái người phục vụ này chỉ dẫn đường một cái mà đã kiếm được rồi. Cái này là anh viết sao? Là tôi viết đấy. Sao lại viết cho tôi? Ngại quá. Lúc này tôi lỡ làm quẹt xe của cô. Nếu tôi không làm gì đó đền bù thì chắc chắn là không được rồi. Bố tôi nói anh là kẻ lừa đảo giang hồ. Tôi không phải kẻ lừa đảo đâu. Tin hay không tùy cô thôi. Nhưng bố tôi đã bảo anh chính là kẻ lừa đảo mà. Lý Nghị đem những vấn đề mà cậu ấy nhìn thấy qua diện tướng của Quách Đình Đình nói với cô ấy. Hả? Lý Nghị, Quách Vĩ, đây là con gái tôi, Quách Đình Đình. Xin hỏi đại sư quý tính. Tôi không phải đại sư. Lúc này tôi lỡ quẹt trúng xe của ông, nên tôi mới biết. Con gái tôi đã nói với tôi cậu là ông chủ lớn rồi. Chiêu trò gì mà ông ấy chưa thấy, chắc chắn là biết rồi. Lúc đầu tôi nhìn ra con gái ông sẽ không bắt tôi bồi thường tiền, chỉ là chưa nói toạc ra thôi. Đại sư lúc này còn nói món đồ tôi tặng người đó không thích. Tại sao đại sư lại nói vậy? Tôi nhìn từ ông và con gái ông, diện tướng không hề thấy bất kỳ sự thay đổi nào. Bấy nhiêu đó đủ để chứng minh chuyện này rồi. Bữa tiệc này tôi đã hẹn rất lâu ông ấy mới chịu ra mặt. Tôi biết ông ấy thích đồ cổ, lại trúng vào năm tuổi của ông ấy, nên lần này món đồ tôi tặng cũng tốn hơn 100 vạn. Đáng lẽ ông ấy phải thích mới đúng chứ. Ông tặng món gì vậy? Tượng hổ điêu khắc từ Quốc Ngọc, hàng từ Triều Thanh đấy. Cái này là tôi và ba tôi cùng chọn đó. Trước khi mua còn nhờ chuyên gia giám định rồi. Tuyệt đối là Ngọc Triều Thanh, cũng là đồ cổ thật sự. Chuyện này không thể sai được. Ngoài ông tặng hổ ra, vậy những người khác còn ai tặng nữa không? Đại sư ký của cậu là sao? Một nồi không thể có 2 hổ. Nếu người ta vốn đã có một con hổ rồi, ông lại tặng thêm một con, dù có đắt hay tốn nhiều tiền thế nào thì cũng thành 2 con hổ rồi. Vậy thì còn ra thể thống gì nữa? Ba quên chuyện 3 năm trước rồi sao? Tôi quên mất, 3 năm trước tôi đã tặng một con hổ cho ông ấy rồi. Lúc đó ông ấy vô cùng yêu thích. Chuyện này tôi lại quên bẵng đi. Một nồi không thể có 2 hổ. Cái cấm kỵ này mà tôi cũng quên mất. Phiền đại sư chỉ điểm đôi chút. Người ta sắp tới nơi rồi, giờ tôi đi chuẩn. Bị món khác cũng không kịp nữa. Lần này nếu ông ấy không hài lòng thì sau này muốn hẹn ông ấy ra sẽ rất khó. Cách thì có, chỉ xem ông có dám làm hay không thôi. Không biết tặng quà chắc chắn phải tặng đồ tốt. Tôi lại bảo ông ấy đem con hổ định tặng bè gãy đi. Kết quả đối phương không những không giận mà còn cười ha hả. Phiền đại sư chỉ điểm đôi chút. Ông ấy sắp tới nơi rồi. Bây giờ tôi đi chuẩn bị món khác cũng không kịp. Lần này nếu ông ấy không hài lòng thì muốn hẹn ông ấy ra lần nữa sẽ rất phiền phức. Cách thì có đó, chỉ xem ông có dám hay không thôi. Đại sư, mời nói, đem con hổ ngọc đó ra đây tôi xem. Bẻ gãy con hổ này rồi tặng cho ông ấy là được. Cái gì? Bẻ gãy sao? Vậy chẳng phải biến thành phế phẩm rồi sao? Thế này thì tặng người ta kiểu gì nữa? Đa tạ đại sư chỉ điểm. Đình Đình, đưa cho đại sư này 1 vạn. Đây là thù lao xem tướng chỉ điểm lần này.
Cậu đưa ra cái cao kiến quái quỷ gì vậy hả? Bẻ gãy ngọc chẳng phải thành phế phẩm rồi sao? Ông già họ Quách này vậy mà cũng tin. Lạ thật, cậu mau nói cho tôi biết rốt cuộc là có ý gì vậy? Thật ra rất đơn giản, một núi không thể có hai hổ. Vậy tôi bảo ông ấy bẻ gãy con hổ ngọc đó đi. Như vậy nó không còn là hổ nữa. Đâu ra hai hổ, đâu ra chuyện không dung thứ, phải không nào? Nhưng bẻ gãy rồi là phế phẩm, người ta thèm lấy chắc. Thấy rồi chắc chắn sẽ nổi trận lôi đình. Con hổ bẻ làm đôi, ý muốn nói là núi của ông ấy đã nhiều thêm, biến thành hai ngọn núi. Vậy thì hai ngọn núi có hai con hổ, ngụ ý chẳng phải tốt hơn sao? Ông ấy sao lại không vui cho được? Cậu đúng là nói bậy bạ mà. Có nói bậy hay không cô sẽ sớm biết thôi. Đại sư đúng là cao tay. Lúc tôi đem con hổ ngọc bẻ đôi đó tặng ông ấy rõ ràng là ngẩn ra một lúc, nhưng chỉ một lát sau liền cười lớn. Đại sư, cậu còn lợi hại hơn nhiều so với những thầy bói tôi từng gặp. Đa tạ đã quá khen, tôi còn kém xa chữ lợi hại lắm. Số điện thoại của đại sư là bao nhiêu? Để sau này tiện liên lạc. Tôi vẫn chưa có điện thoại. Cứ mượn điện thoại của tôi là được. Có việc gì tôi sẽ báo cho cậu ấy biết. Được, vậy đến lúc đó phải làm phiền cô rồi. Xem ra hôm nay rủ cậu ra ngoài là đúng đắn rồi. Sao vẫn chưa tới nhỉ? Để tôi gọi điện hỏi xem sao. Đi thôi, ông ấy không tới được đâu. Chúng ta đi tìm ông ấy đi. Người này rốt cuộc là ai vậy? Đồng nghiệp của tôi sao lại không tới được? Gọi điện sớm cho ông không được à? Làm chúng ta phải đợi lâu như vậy. Ông ấy bảo trong điện thoại nói không rõ ràng, bảo tôi qua đó rồi hẵng nói. Sao anh lại dẫn một người lạ tới đây? Đại sư và Diệp Thanh nói một chút về thân phận của Lý Nghị. Sau đó Diệp Thanh cũng kể với đại sư về tình hình ở công trường. Được rồi, chuyện tôi biết rồi. Lúc công trường này đào móng, đã đào trúng một cái hố, phát hiện trong hố có mấy con rắn lớn. Các công nhân dùng máy xúc hạ gục mấy con rắn đó. Tưởng là không sao nên tiếp tục đào, không ngờ lại đào ra một cỗ quan tài. Tại chỗ đã có 3 người đang sốt rồi. Quan tài để trong hố không ai dám động vào. Công trường đành phải phong tỏa. Tình hình này gọi tôi tới làm gì chứ? Người phụ nữ này chắc chắn là được phái tới để giải quyết chuyện này. Chắc là giải quyết không xong nên mới mời đại sư tới giúp. Vừa đào lên đã có người đang xuất. Đây không phải là quan tài bình thường, chắc là do thấp khí bên trong quá nhiều dẫn đến. Cũng gần như vậy, ông ấy đã xem qua rồi. Quan tài bị hư hại, thấp khí bên trong xông ra, khiến những người đào quan tài chúng thất độc mà đang xuất. Cô đừng có nhìn loạn rồi cười, chỉ là thấy diện tướng của cô có chút khác biệt thôi. Nói thế nào nhỉ? Có chút ý tứ kiểu dã tràng xe cát vậy. Ý cậu là tôi ở đây mấy ngày rồi, cuối cùng cũng chẳng có kết quả gì sao? Sao lại là bọn họ? Đây chính là lý do cậu nói tôi sẽ bị dã tràng xe cát sao? Tránh ra, tôi vất vả mấy ngày mới sắp giải quyết xong chuyện này. Giờ mấy thứ này vừa tới đã khiêng đồ đi mất. Coi tôi là cái gì chứ? Đừng có làm loạn. Cô không biết người đứng sau là ai đâu. Anh đã thấy chưa? Vậy mọi người không muốn thấy sao? Người đứng sau đám người giấy này rốt cuộc là ai? Vậy được rồi, nhưng ngàn vạn lần phải chú ý. Chỉ cần người đứng sau đám người giấy này xuất hiện, 3 người chúng ta phải lui ngay lập tức. Bất kể chúng ta ở gần cái xác thế nào cũng phải lui. Đi. Đi thôi. Sao lại là bà ấy? Người đàn bà đó chính là người đứng sau đám người giấy. Cậu hỏi xem người đàn bà lúc nãy ông có quen không? Đại sư và Diệp Thanh nói về mối quan hệ giữa người đàn bà này và cậu. Có phải nhầm lẫn gì không? Sao có thể là nương tôi được? Mọi người có chú ý thấy không? Lúc bà ấy đi vào là tay không, nhưng lúc đi ra trên tay lại xách theo đồ. Bà ấy xách cái gì vậy? Chúng ta đi vào xem thử. Vượng Tài sao không thấy đâu rồi? Tỷ Tâm, cậu có nghĩ ra gì không? Nghĩ ra rồi. Xem ra chúng ta vẫn còn quá thiếu hiểu biết, thậm chí ngay cả chỗ này cũng chưa từng tới. Chẳng lẽ nói lúc này đám người giấy đã đem quan tài đặt vào trong này sao? Còn mẹ tôi cũng là lấy đồ từ bên trong này ra. Nơi này rốt cuộc là nơi nào? Hóa ra là quỷ quật. Quỷ quật bí ẩn hơn quỷ thị rất nhiều. Nghe nói cả dương gian chỉ có 12-13 cái thôi, không ngờ ở đây lại có một cái. Và 4 tên người giấy đó lại dám đặt thi thể vào bên trong này. Nhưng cậu chắc không phải người đứng sau đám người giấy đâu. Bà ấy chắc chỉ là tới quỷ quật để đổi đồ gì đó thôi. Trong quỷ quật này có một quỷ vương, ai cũng có thể tới đây đổi đồ với hắn. Đi vào xem thử, cái xác nữ đó chắc vẫn còn ở đây. Xem có thể dùng cách gì đổi cái xác nữ đó về không. Quỷ vương trong quỷ quật này có phải là người đứng sau đám người giấy không? Chắc là không phải. Quỷ vương trong quỷ quật này so với người đó thì chỉ là địa đầu xà thôi. Cho nên tôi biết đây là quỷ quật, thì biết bên trong này không phải là người đó. Có khả năng nào quỷ quật này là của người đó không? Không rõ, tôi chỉ có thể chắc chắn là người đó không có trong quỷ quật này.
Người mới, chỗ này của các người đã lâu lắm rồi không có người mới tới. Tới đây làm gì? Vị trí đó của bổn vương các người cũng biết rồi đó. Khắc đầu cục 30 năm. Mấy thứ này cũng tạm tạm thôi. Thường thì bổn vương không có quen. Nếu này tính các ngươi là người mới. Dưới tay ta các ngươi muốn hóa loạn vương chi lực gì? Thứ có giá trị tương đương với món đồ này thì cũng chỉ có chính mình thôi. Chúng tôi không muốn đổi đồ. Vậy các ngươi muốn gì? Tôi muốn hỏi vài câu hỏi. Hỏi thì có thể tính bằng giá trị món đồ này. Nhưng ta có thể trả lời các ngươi 2 câu hỏi. Lúc nãy có 4 tên người giấy đi vào. Tôi muốn biết các ngươi định hỏi chuyện này sao? Đúng vậy. Sớm rời khỏi đây đi. Cái này em là không được. Ngươi còn muốn uy hiếp bổn vương sao? Ngươi nhìn cái này xem. Bổn vương quả thực không ngờ ngươi lại có thân phận như vậy. Nhưng nếu ngươi hỏi câu khác thì bổn vương trả lời ngươi 18 câu cũng không vấn đề. Nhưng câu hỏi lúc nãy của ngươi ta không trả lời được. Ngươi cũng sợ người đó sao? Có gì mà không dám thừa nhận chứ? Bổn vương quả thực là sợ hắn. Nên có một số câu hỏi ta không trả lời được. Tôi chỉ hỏi một chút thôi. Bọn họ đặt ở chỗ ông bao nhiêu cỗ quan tài rồi? 3 cỗ, lúc nãy 1 cỗ. Mấy ngày trước chắc cũng có 1 cỗ đúng không? Đúng vậy. Sao cậu ấy vào được mà không sợ quỷ vương tấn công? Cậu ấy vào được, còn chúng ta thì không vào được. Tại sao? Chỉ vì bức thư lúc nãy sao? Lúc sinh tiền ông ấy còn có một thân phận khác, đủ để giúp cậu ấy vào được rồi. Thân phận khác sao? Đại sư ở bên trong rốt cuộc đã nói gì với hắn vậy? Mà quỷ vương lại đồng ý rồi. Cái xác nữ đó tôi có nhắc tới nhưng hắn không đồng ý. Vì người đứng sau đám người giấy đó vô cùng coi trọng cái xác nữ đó. Hắn mà đưa cho chúng ta thì hắn cũng sẽ đăng xuất. Còn cái xác nữ này thì vấn đề không lớn lắm. Vậy chúng ta ra ngoài trước đi. Chuyện đã hứa với ta ngươi đừng có quên đó. Chính là cái người lúc nãy mới vào đó. Đừng nói nữa, tôi biết rồi. Không có chuyện gì xấu đâu. Anh yên tâm đi. Rốt cuộc hắn muốn nương tôi làm gì? Cái gì? Người phụ nữ lúc nãy là nương cậu à? Là anh bảo ông ta làm gì nương tôi sao? Bà ấy có đứa con lớn thế này từ bao giờ vậy? Tôi là con nuôi. Cậu cứ yên tâm đi. Danh dự của ông tôi vẫn còn tin. Tưởng cứ khiêng ra ngoài trước rồi hãy nói. Lý Nghị, cậu về trước đi. Mai hoặc mốt tôi sẽ tới tìm cậu. Sao cô ấy lại tìm được tới đây nhỉ? Chắc là cô ấy đã gọi điện cho đại sư. Đại sư nói với cô ấy là tôi qua đây tìm có việc. Là chuyện của bạn cô đúng không? Của đúng là đại sư. Bạn tôi có chút việc. Phiền cậu xem giúp một quẻ. Cậu có rảnh không? Bạn tôi đang ở văn phòng. Chúng ta lên lầu tìm anh ấy. Không cần đâu. Bạn cô đang ở quán cà phê đằng kia đợi chúng ta rồi. Nhưng lúc này anh ấy bảo đang ở trên lầu mà. Tôi nhìn thấy qua diện tướng thôi. Vì bạn cô đang muốn thử tôi. Bị người ta nghi ngờ cũng là chuyện bình thường. Tôi đã nói rõ với anh ấy là cậu rất lợi hại mà. Vậy mà anh ấy vẫn thế. Không sao. Dù sao tôi cũng đùa chút với bạn cô thôi. Mua cái điện thoại rồi về thôi. Tôi cứ tưởng Họa Long Điểm Nhãn chỉ là truyền thuyết. Cậu ấy đã vẽ thêm đôi mắt vào. Tôi rõ ràng đã nói với anh ấy là cậu rất lợi hại rồi. Vậy mà anh ấy còn làm vậy. Không sao, dù sao tôi cũng đùa chút với bạn cô thôi. Mua cái điện thoại rồi về. Quách Đình Đình đã kể với Thái Mẫn về việc Lý Nghị làm sao tìm được cô ấy. Mời đại sư ngồi. Tôi không phải đại sư gì đâu. Bạn tôi tên Thái Mẫn, đại sư. Gần đây tôi có gặp chút chuyện. Phiền cậu chỉ điểm bến me cho tôi. Gặp phải chuyện gì rồi? Lần trước tôi đi dạo bờ sông thấy có một trục tranh. Thấy không có ai nên tôi đã mang trục tranh đó về nhà. Mở ra xem thì thấy vẽ một con rồng. Lúc đó tôi cũng không nghĩ ngợi gì nhiều mà đi ngủ luôn. Nhưng sáng hôm sau khi tỉnh dậy, tôi phát hiện mình đang ở bờ sông. Đã tới bệnh viện kiểm tra rồi. Bác sĩ bảo tôi không có vấn đề gì. Nhưng ngày thứ 2 tôi đi ngủ. Lúc tỉnh lại lần nữa, vẫn thấy mình đang ở bờ sông. Tôi rất sợ. Cảm thấy như bị chúng ta. Đáng lẽ không nên nhặt bức tranh đó lên. Trước tiên cho tôi xem bức tranh đã. Nhưng tôi không dám hứa chắc là sẽ giải quyết được. Dù sao tôi cũng chỉ là một thầy bói xem tướng thôi. Sao con rồng này lại không có mắt nhỉ? Sau đó, Lý Nghị kể câu chuyện Họa Long Điểm Nhãn cho cô ấy nghe. Làm sao có chuyện thần kỳ như vậy được chứ? Tôi thì không tin là có rồng thật đâu. Vậy tôi phải làm thế nào? Hóa giải. Gọi điện cho đại sư đi. Dẫn chúng tôi cùng tới bờ sông nơi nhặt được bức tranh này xem sao. Đây là một nhân long.
Nhân long là gì? Các hoàng đế thời cổ đại đều là nhân long. Nếu vẽ thêm đôi mắt này vào, hồn phách của nhân long sẽ sống lại. Đừng nói là các người, ngay cả tôi cũng chỉ có nước chạy thoát thân thôi. Lợi hại đến vậy sao? Ngươi để cho nhân long này tư tiến làm gì? Bản tính ngươi không xấu, không hề làm hại người phụ nữ đó, chỉ là dẫn cô ấy tới bờ sông. Nếu nói rõ chuyện này ra, ta có thể cân nhắc tha cho ngươi một con đường sống. Trên diện tướng của ông ấy có hào quang, chứng tỏ vẫn còn quan vận. Cậu có nhìn nhầm không vậy? Ông ấy là thái giám mà. Hơn nữa hoàng đế của ông ấy đã băng hà bao nhiêu năm rồi. Ai cho ông ấy làm quan chứ? Quan vận của tôi là do vạn tuế gia ban cho nô tài. Lẽ nào nhân long này nhậm chức ở Dương Gian sao? Ông ấy làm chức vị gì vậy? Vạn tuế gia chính là thành hoàng địa phương. Thành hoàng là quản lý cái gì? Quản lý những người đã khuất trong một vùng sông núi. Đại sư gật đầu ra hiệu cho tôi, bảo tôi tiếp tục nhìn diện tướng người đó. Phạm sai lầm, và lại đã có người đăng xuất rồi. Một người rất quan trọng đã đăng xuất. Đừng nói nữa, đừng nói nữa. Nhìn ra là ai đăng xuất rồi sao? Nơi mà thành hoàng này quản lý. Lẽ nào là Hà Thần đã đăng xuất rồi? Hà Thần đăng xuất rồi. Đừng nhìn nữa, đừng nhìn nữa. Gan của cậu cũng lớn thật đấy. Chuyện Hà Thần đăng xuất là thế nào? Khi ông không muốn nói thì thôi vậy. Nhưng các người phải nhanh chóng xử lý đi. Trong nước không thể không có Hà Thần. Chuyện này các người chắc phải rõ tại sao chứ. Vì nước sông là thực thể sống. Nếu không có Hà Thần điều động, nước sông sẽ biến thành nước chết. Nước chết có nghĩa là sắp biến mất rồi. Rất nghiêm trọng đấy. Đại sư bảo Thái Mẫn vẽ thêm mắt vào bức tranh. Chuyện này của ông ấy không dễ giải quyết đâu. Có thể họ sẽ tới tìm cậu đấy. Dẫn tôi đi mua bộ điện thoại đi, để sau này tiện liên lạc. Vậy chúng tôi đi trước đây. Các người tìm tôi có việc gì? Hà Thần của con sông đó đã đăng xuất rồi. Sự việc đã xảy ra rồi. Bây giờ chỉ có thể nói là tìm Hà Thần mới thôi. Cậu có đề xuất gì không? Ông ra ngoài sông chọn lấy một con tinh quái tu luyện thành tinh làm Hà Thần là được. Nếu đơn giản như vậy thì tốt rồi. Con sông đó nhỏ quá. Thành tinh thì chỉ có đúng cái con vừa đăng xuất đó thôi. Để tôi tính một quẻ cho ông vậy. Tình hình của ông chỉ có thể tự mình tính thôi. Cần bao lâu mới tìm được Hà Thần mới? Chỉ trong vài ngày tới thôi. Được rồi, tiểu lý tử, trả tiền. Thành hoàng tới nhanh vậy sao? Cậu đã tính được gì cho ông ấy vậy? Tôi biết có một người không quen sắp đăng xuất. Tôi nên cứu hay là mặc kệ đây? Làm người phải có lương tâm. Nhưng cái lương tâm này xem cậu xác định thế nào. Nếu là cái chết đã được số mệnh định sẵn thì tôi sẽ không quản. Nhưng nếu vẫn còn chuyển biến thì tùy tình hình vậy. Người ta nói dụng tốc bất đạt. Cậu đã tính được gì cho ông ấy? Tôi biết có một người không quen sắp đăng xuất. Tôi nên cứu hay mặc kệ? Làm người phải có lương tâm. Nhưng lương tâm đó xem cậu định nghĩa thế nào. Nếu là chuyện đã được số mệnh định sẵn thì tôi sẽ không quản. Nhưng nếu có chuyển biến thì xem tình hình vậy. Sau đó Lý Nghị kể lại quẻ tính cho Thành Hoàng cho đại sư nghe. Nếu đúng như những gì cậu nói, vậy chúng ta cũng không cần thiết phải quản nữa. Vì chuyện đã được số mệnh an bài. Được làm Hà Thần cũng là một đại tạo hóa rồi. Tại sao không cứu tôi? Tại sao không cứu tôi? Cô là ai? Tôi chính là người mà anh đã thấy đăng xuất mà không cứu. Cậu làm gì vậy? Lúc nãy con mơ thấy người phụ nữ đó thực sự đã đăng xuất rồi. Đi, chúng ta qua đó xem thử. Mỗi người đều có số mệnh cả, quen dần là được thôi. Đại sư, cậu có thời gian không xem giúp tôi một quẻ? Ồ, Quách Đình Đình trò chuyện với Cao Phong cũng khá ổn đấy. Còn tôi thì đứng một bên quan sát diện tướng của Cao Phong. Ngại quá, tôi đi vệ sinh một lát. Đại sư, thấy sao hả? Đây đúng chuẩn Cao Phù Soái luôn. Nhưng gần đây vận khí của anh ta không được tốt lắm. Công ty đã xảy ra chút vấn đề. Sở dĩ tới đây xem mắt với cô là có ý định muốn lợi dụng cô thôi. Chúng ta đi dạo phố đi, dù sao vẫn còn sớm. Cậu đừng có đi theo nữa. Mọi người đi đi, tôi phải về đây. Cậu ấy là em họ tôi, sao lại không được đi chứ? Cậu ấy muốn về thì tôi đưa cậu ấy về. Cậu ta bao nhiêu tuổi rồi còn? Phải đưa đón, cứ để cậu ta tự bắt xe về là được rồi. Anh cứ tự giữ lấy đi, anh còn thiếu tiền hơn tôi đấy. Tôi mà thiếu tiền à? Có biết xe tôi bao nhiêu tiền không?
Biết bộ đồ này, chiếc đồng hồ này bao nhiêu tiền không? Nói thật lòng nhé, tôi thực sự không tin cậu là người thân của Đình Đình đâu. Đôi tất dưới chân tôi còn đắt hơn cả người cậu đấy. Bảo tôi thiếu tiền sao? Sao anh lại có thể nói cậu ấy như vậy? Nói cậu ta thì đã làm sao? Tôi đang dạy bảo cậu ta giúp cô thôi. Cô nhìn xem cậu ta lớn thế này rồi còn lẽo đẽo theo cô. Cô cứ chiều chuộng cậu ta thế này là không được đâu. Xã hội này tàn khốc lắm. Cô phải để cậu ta thích nghi với xã hội chứ. Tình hình hiện tại của anh thực sự thiếu tiền hơn tôi đấy. Ấn đường của anh tối sầm, chứng tỏ công ty anh mấy tháng trước đã xảy ra chuyện. Xuất hiện lỗ hổng rất lớn. Anh biết xem tướng sao? Trẻ thế này chắc là đoán bừa thôi chứ gì. Lỗ hổng công ty anh rất lớn, khiến toàn bộ tiền tích cóp của anh gần như đổ hết vào đó rồi. Nhưng tác dụng chẳng đáng là bao, nên anh mới là người thiếu tiền hơn tôi nhiều. Cậu thực sự biết xem bói sao? Hay là cậu xem giúp anh ấy một quẻ đi. Anh ta không trả nổi số tiền này của tôi đâu. Hơn nữa Lý Nghị còn kể chuyện Cao Phong đã thuê phòng, cùng ý đồ muốn mượn thế lực nhà Quách Đình Đình giúp đỡ. Đều nói hết cho Quách Đình Đình nghe. Anh coi tôi là cái gì hả? Anh đang ở đâu? Tôi đang ở ngoài. Quách Đình Đình nhờ tôi xem tướng cho người ta. Có chuyện gì vậy? Người phụ nữ bị chết đuối dưới sông mấy hôm trước, vừa mới tới tìm cậu đấy. Cô ta tới làm gì? Sao tôi biết được? Nhưng cậu phải cẩn thận đấy. Người chết đuối oán khí nặng lắm. 10 phần thì có đến 8-9 là biết cậu thấy chết mà không cứu, nên tới tìm cậu để đòi mạng đấy. Binh đến tướng chặn, nước đến đất ngăn. Quản cô ta là ai chứ? Hai người chúng ta còn sợ một người vừa mới đăng xuất sao? Được rồi, về rồi nói tiếp. Nếu hôm nay cậu không có ở đây, có phải tôi sẽ bị hắn xử đẹp rồi không? Hôm nay thì chắc là chưa đâu, nhưng chỉ cần ra ngoài 3 lần là sẽ bị xử đẹp ngay. Đại sư, tôi đâu có dễ dãi như vậy. Tôi không nói vấn đề dễ dãi hay không. Chiêu trò của Cao Phong nhiều lắm, nhỡ chút Seiko thì sao? Được rồi, đại sư, hôm nay cảm ơn cậu. Về phương diện này cậu thực sự rất lợi hại. Sau này cứ gọi tôi là Lý Nghị được rồi. Gọi đại sư nghe cứ thấy kỳ kỳ sao ấy. Cô này, cô tìm đến chúng tôi có việc gì vậy? Sự ra đi của cô chẳng liên quan gì đến chúng tôi cả. Cô số mệnh định sẵn phải đăng xuất. Không phải tôi thấy chết không cứu, mà là tôi không cứu được. Cô tự nhìn lại lưng mình xem. Vậy tôi định làm gì? Anh là đàn ông con trai mà sao nói nhiều quá vậy? Lén cho cậu ấy xem. Cô không muốn cậu ấy đi sao? Để tôi xem lưng cô có gì khác biệt nào. Lại dám ép một cô gái người trần mắt thịt rời đi. Trên lưng anh có thứ gì đó. Tôi chụp lại rồi, anh tự xem đi. Đây là ký hiệu gì vậy? Nhìn không rõ lắm, nhưng nữ quỷ này đã trực tiếp rời đi rồi. Ước chừng ký hiệu sau lưng anh có chút kỳ quái. Cô gái này chắc sẽ không quay lại nữa đâu nhỉ? Chuyện này tôi cũng không biết, chắc là sẽ quay lại thôi. Nhưng cô gái này giác ngộ rất cao. Trên người lại không hề có oán khí, cũng không có sức lực. Xem ra lúc cô ấy mất đã biết mình sẽ làm hà thần rồi. Có lẽ vậy. Anh muốn làm gì? Đi ra ngoài với tôi một chuyến. Anh dẫn tôi đến đây làm gì? Anh nhìn lưng tôi này. Chẳng lẽ anh ấy cũng là người được bế ra từ trong một hang động sao? Nếu không sao sau lưng lại giống của tôi đến thế? Anh rốt cuộc là ai? Sao anh biết sau lưng tôi có cái này? Anh dẫn tôi đến đây làm gì? Anh nhìn lưng tôi này. Chẳng lẽ anh ấy cũng là người được bế ra từ trong một hang động sao? Nếu không sao sau lưng lại giống của tôi đến thế? Anh rốt cuộc là ai? Sao anh biết sau lưng tôi có cái này? Tôi nhìn thấy thôi. Tôi có bao giờ cởi áo ở nơi đông người đâu. Sao anh thấy được? Vác thi thể của tôi về đi. Cứ vác xác tôi lên rồi đi theo tôi. Đặt thi thể của tôi xuống nước. Tôi sẽ để thuộc hạ đưa thân thể mình xuống dưới. Vậy tôi về đây, tôi vẫn chưa quen sống dưới nước. Tôi ở nhà anh được không? Ninh Vũ Khê nói vậy cũng coi như là một lý do. Dù sao ký hiệu sau lưng hai người cũng gần như giống hệt, chắc chắn là có liên quan. Nhưng không còn phòng cho cô đâu. Cho tôi một linh vị là được rồi. Sao cô ta lại ở nhà cậu? 2 ngày nay cậu đi đâu thế? Ký hiệu sau lưng cậu, tôi đã đi hỏi bên kia rồi, cũng đã bắt đầu có chút manh mối. Sau lưng anh ta cũng có ký hiệu tương tự. Không nên chứ nhỉ? Ký hiệu sau lưng cậu tuy chưa rõ lai lịch, nhưng đáng lẽ phải là độc nhất vô nhị. Sao có thể? Không phải nói là có manh mối sao? Sao không nói tiếp đi? Người bên phía tôi nghi ngờ rằng ký hiệu này là để phong ấn thứ gì đó. Phong ấn thứ gì đó là ý gì? Đạo gia có rất nhiều loại đạo thuật, ví dụ như đem hồn phách hoặc một vài bí mật, dùng phương pháp này phong ấn một lần lên người. Trường hợp của cậu có lẽ cũng tương tự như vậy. Còn khả năng nào khác không? Dù sao thì cái lưng này của cậu tạm thời đừng để lộ ra trước mặt người khác nữa. Tôi đâu phải kẻ thích khoe thân, làm gì có chuyện tự nhiên lại cởi trần. Lý Nghị, tôi buồn ngủ rồi, đi ngủ đây. Cậu và cô ta có quan hệ gì? Tạm thời thì không có quan hệ gì, chỉ là sau lưng cô ta cũng có ký hiệu tương tự thôi. Nếu không tôi cũng chẳng để cô ta ở lại nhà mình. Được rồi, nhớ kỹ là người không được tiếp xúc với quỷ quá nhiều, trừ phi đó là quỷ nô của cậu. Nếu không quỷ khí của nó sẽ ảnh hưởng đến cậu đấy. Biết rồi, chưa biết chừng vài ngày nữa tôi sẽ bảo cô ta đi.
Nương cậu rốt cuộc khi nào mới về? Tên quỷ vương đó đợi không nổi nữa rồi. Tên quỷ vương đó sao lại không đợi được? Dù sao thì bảo nương cậu mau về đi, có chuyện tốt đấy. Chờ chuyện tốt của bà ấy. Nương, người về rồi à? Con có chuyện muốn nói với người, người có rảnh không? Lý Nghị, con đi ngủ đi. Qua đây làm gì? Bên ngoài đó là nương con mà. Cậu có biết người bạn này của cậu đã nói gì với nương cậu không? Không rõ, tôi có nghe lén đâu. Anh ta đang nói với nương cậu là có một quỷ vương lợi hại đã nhắm trúng bà ấy, muốn cưới bà ấy làm nương tử. Mẹ vì nuôi nấng con mà chuyện của bản thân luôn không màng tới. Nếu thực sự về chung một nhà với quỷ vương đó, con cũng thấy mừng. Sao cậu lại vui mừng thế chứ? Con không phải con ruột của bà ấy. Thảo nào, tôi cảm thấy bà ấy không phải là người rồi. Việc này không cần đâu, tôi không có ý đó với ông ta. Tôi còn phải chăm sóc Lý Nghị. Ít nhất phải đợi nó 20 tuổi tôi mới cân nhắc chuyện này. Cô cứ thử xem sao, tôi đã thấy chân thân của quý vương đó rồi. Là một thư sinh nho nhã. Thực ra rất xứng với cô. Cảm ơn, tôi thực sự không có ý đó, làm phiền anh rồi. Đặt màu vẽ xuống đi, mạo muội làm phiền, xin hãy lượng thứ. Không sao, anh đã đến quỷ quật mấy lần rồi mà vẫn chưa biết quý danh của cô. Đừng nói vậy, trong nhà còn có trẻ con. Tôi tên Phong Sở Lan, Phượng Vũ Thượng Cửu Thiên, Sở Nguyệt Hạ Chi Điền, Lan Nhược Thanh Ti Điền. Tên này thật có duyên. Tên hay lắm. Tôi biết mục đích chuyến này của anh, nhưng chúng ta không hợp đâu. Thực ra còn rất nhiều phương diện cô chưa biết. Tôi thấy hai chúng ta nên ở. Tôi mang thai rồi. Mang thai? Cô chưa thành thân sao có thể làm chuyện đó? Thật không biết xấu hổ. Tôi không thấy những gì anh nói là xấu hổ. Chuyện này là thật hay giả? Là thật ơi, nếu hiện tại cô đã không có ý đó, vậy sau này tôi sẽ quay lại. Cô vào phòng nương tôi ngủ đi, chuyện này ngày mai tôi sẽ hỏi. Ông ấy trông rất ôn hòa. Tôi sẽ nói chuyện với ông ấy để hỏi rõ chuyện này. Hỏi sao rồi? Nương cậu thừa nhận rồi, nói là 10 ngày sau sẽ có biến hóa. 10 ngày sau, lần này mẹ tôi ra ngoài không đến 10 ngày. Vậy chẳng phải tổng cộng khoảng 20 ngày sao? Nhanh vậy không biết bản thể là gì nữa. Những chuyện khác bà ấy cũng không nói. Mẹ, mấy ngày nay con kiếm được hơn 3 vạn rồi. Nếu con đã có thể kiếm tiền rồi, vậy mẹ không cần phải cùng con đi xem bói nữa. Có phải người định lên núi không? Gần đây mẹ cần một ít tiền, và lại mẹ ở cùng con quá lâu cũng không tốt. Yêu khí trên người mẹ sẽ ảnh hưởng đến con, nên mẹ cũng phải đi ra ngoài. Tiền con kiếm được mẹ cứ cầm lấy hết đi. Nương, sau này con gọi người là gì nhé? Nếu không sẽ khiến phu quân của người hiểu lầm. Sẽ không đâu, đừng nghĩ nhiều. Mẹ, vậy khi nào người mới sinh? Con người là 10 tháng. Còn mẹ thì không cần, 3 tháng là được rồi. Nên 2 tháng nữa con sẽ có một đứa em gái. Thật sao? Hy vọng có thể bình an sinh ra đời. Đây là chuyện gì? Tình hình thế nào? Hay là lúc sinh sẽ không được thuận lợi? Mẹ đi đây, phải chuẩn bị một số thứ. Lý Nghị, công ty bố tôi gần đây xảy ra chút chuyện. Anh có thời gian qua xem giúp không? Nhìn ấn đường của cô hơi tối. Công ty bố cô chắc là có kẻ tiểu nhân quấy phá rồi. Mấy ngày nay vì kẻ đó mà tổn thất không ít tiền nhỉ. Xem ra tôi đến đây cũng chẳng cần nói gì. Anh cũng nhìn ra được là chuyện gì rồi. Nếu đến mức này mà còn không nhìn ra, thì tôi còn xem bói làm gì nữa. Tôi đã bảo là anh có cách giúp tôi tìm ra kẻ đó mà. Tiền bạc không thành vấn đề. Lý Nghị, công ty bố tôi gần đây xảy ra chút chuyện. Anh có thời gian qua xem giúp không? Nhìn ấn đường của cô hơi tối. Công ty bố cô chắc là có kẻ tiểu nhân quấy phá rồi. Mấy ngày nay vì kẻ đó mà tổn thất không ít tiền nhỉ. Xem ra tôi đến đây cũng chẳng cần nói gì. Anh cũng nhìn ra được là chuyện gì rồi. Nếu đến mức này mà còn không nhìn ra, thì tôi còn xem bói làm gì nữa. Tôi đã nói rồi, anh có cách giúp tôi tìm ra kẻ tiểu nhân này. Tiền bạc không thành vấn đề. Quách Đình Đình đúng là thần tài của mình mà. Vậy đi thôi. Tôi thấy cung mệnh của cô gái này rất đầy đặn. Nếu may mắn, sau này sẽ trở thành cánh tay phải của cậu. Tôi thấy cậu có thể tranh thủ nâng cao bản thân mình một chút. Có phải ông thấy người ta xinh đẹp nên mới bảo tôi giúp không? Ông nghĩ nhiều rồi. Tôi là vì tốt cho công ty của bố cô ấy. Hơn nữa năng lực của cô ấy rất mạnh. Yêu cầu của cô ấy đối với nửa kia cũng rất cao. Chả trách bao nhiêu đồng nghiệp trong công ty theo đuổi cô ấy mà cô ấy đều không thèm đến xỉa. Hóa ra là vì tiêu chuẩn rất cao. Nói chính sự đi, làm sao để một lần là có thể gặp được tất cả mọi người trong công ty của bố cô. Lát nữa vào buổi chiều sẽ có một buổi tiệc rượu. Lúc đó anh hãy quan sát cho kỹ. Tôi đưa anh đến văn phòng nghỉ ngơi một lát nhé. Sao anh lại vào đây?
Vừa nãy có phải anh nói xấu tôi với Quách tổng không?郭总说我坏话了。 Vừa nãy tôi coi như là đang đề bạt cô ấy. Giờ cô ta lại đến cảnh cáo mình. Tôi không nói xấu cô. Tốt nhất là như vậy. Nếu không tôi sẽ không để yên cho anh đâu. Gần đây công ty đang gặp vấn đề. Nếu anh nói xấu tôi, Quách tổng chắc chắn sẽ đuổi tôi đi. Cảnh cáo anh đừng có làm kẻ tiểu nhân như vậy. Yên tâm đi, không có chuyện đó đâu. Vậy anh làm gì ở đây? Nhân viên mới à? Tôi là thầy xem tướng bói toán. Trẻ mang thế này mà cũng biết xem tướng. Chẳng qua cũng chỉ là mấy trò lừa gạt mà thôi. Vùng giữa hai khóe mắt và sống mũi của cô bị tối và không tự nhiên. Vị trí này ứng với phần phía trước của cô, chứng tỏ phía trước cô đã từng phẫu thuật nâng ngực. Cái này anh không cần phải nói chi tiết thế đâu. Còn gì nữa không? Cô còn có em trai em gái cần chăm sóc. Vì họ mà cô luôn muốn thăng tiến. Cô có năng lực nhưng lại quá nóng vội. Giữ vững sơ tâm mới là nền tảng để cô thăng tiến nhanh chóng trong chốn công sở. Còn gì nữa không? Sếp thích nhân viên thành thật và đáng tin. Lén lút báo cáo, giở trò sau lưng để điều khiển. Tham cái lợi nhỏ mà mất cái lớn, mãi chẳng khá lên được. Chuyện này cô phải tự mình cân nhắc thôi. Vừa nãy anh nói tiêu chuẩn của tôi rất cao, năng lực rất mạnh, tin nửa kia cũng phải tương xứng với mình. Điều này cũng là bình thường thôi. Cảm ơn nhé, anh là một thầy bói giỏi. Vừa nãy tôi đã hiểu lầm anh rồi. Không sao, cứ yên tâm đi, tôi sẽ không nói với Quách Đình Đình đâu. Tôi không biết có nên nói với anh không. Tôi nghĩ là do tên Tiểu Vương trong công ty giở trò. Anh ta đã bán đứng công ty. Tôi không phải đang mách lèo đâu. Đừng hiểu lầm, được chứ? Tiệc rượu chiều nay tôi sẽ quan sát kỹ. Này Lý Nghị, lễ tân công ty tôi hình như có ấn tượng tốt với anh làm đấy. Vừa nãy còn khen anh trước mặt tôi nữa. Bảo tôi mời anh làm cố vấn cho công ty. Cô ấy không phải ấn tượng tốt với tôi đâu, mà là vì tôi vừa nói trúng tim đen cô ấy thôi. Thế nào? Chuyện mời anh làm cố vấn công ty là tôi nghiêm túc đấy. Để tôi xem xét đã. Tên Tiểu Vương mà lễ tân vừa nói đang ở đâu? Tôi đưa anh qua đó làm quen. Quách Đình Đình giới thiệu Lý Nghị với Tiểu Vương là nhân viên mới. Còn Lý Nghị thì lặng lẽ quan sát Tiểu Vương. Tiểu Vương, xin lỗi, tôi xin phép đi trước một lát. Thế nào, anh nhìn ra được gì rồi? Người bán đứng công ty là anh ta mà cũng không phải anh ta, lạ thật. Cho tôi cảm giác anh ta giống như là hai người vậy. Chuyện chính sự làm khó anh rồi sao? Cô cứ đi làm việc của mình đi, để tôi xem thêm chút nữa. Nếu đúng thực là anh ta, thì anh quay lại bảo tôi sẽ gọi bảo vệ bắt anh ta. Anh đừng tự mình ra tay nhé. Cô có ở nhà không? Không có, công ty bố của Quách Đình Đình có nội gián. Tôi đang đi tìm nội gián giúp công ty bố cô ấy. Làm xong việc thì mau về nhà, có chuyện cần tìm cậu. Đợi đã, vừa nãy tôi thấy một người. Trên người anh ta có một cái bóng không phải hình người. Đây là bị quỷ nhập sao? Nhưng trên người anh ta lại không có chút quỷ khí nào. Thực sự không có một chút quỷ khí nào luôn. Tôi chắc chắn là không có. Thế này đi, cậu đừng có mạo muội dùng phương pháp trừ tà với anh ta. Vì theo như tình hình cậu nói thì anh ta là con người. Nhưng để kiểm chứng xem suy đoán của tôi có đúng không, cậu đi qua đó giả vờ vô ý hất chút nước lên người anh ta, xem phản ứng của anh ta thế nào, rồi nói cho tôi biết tại sao lại hất nước. Cậu đừng hỏi nữa, cứ đi hất nước đi rồi nói cho tôi biết là được. Được. Sao anh lại bất cẩn thế hả? Mẹ nó, cậu ấy cũng đâu có cố ý. Không sao, mọi người giải tán đi. Anh ta có phản ứng gì? Lúc tôi hất nước lên người, anh ta rất sợ hãi, nhưng đã nhanh chóng che giấu đi. Xem ra suy đoán của tôi không sai rồi. Anh ta là người ý là sao? Cậu nói trên người anh ta không có chút quỷ khí nào, mà bên trong cơ thể lại có một cái bóng không phải hình người. Vậy thì đơn giản thôi, anh ta bị chọn làm kẻ thế thân rồi. Chọn làm kẻ thế thân, đúng vậy. Người này chắc chắn trước đó lúc chơi đùa bên bờ nước đã bị thủy quỷ kéo xuống, trở thành kẻ thế thân của thủy quỷ. Sau đó thủy quỷ nhập vào người anh ta. Thân xác là của anh ta, nhưng hồn phách thì không phải, nên cậu mới không thấy chút quỷ khí nào trên người anh ta. Vậy giờ tôi nên làm gì? Người ta là người, tôi đâu thể xông tới hạ sát anh ta được. Cậu đến để giúp Quách Đình Đình tìm ra nội gián. Vậy cậu tìm cách cứu anh ta ra là được rồi. Chuyện khác đừng nói nữa. Tuy anh ta là người, nhưng mức độ hung hãn của anh ta là thứ cậu không tưởng tượng nổi đâu. Biết rồi, tình hình thế nào rồi? Thủy quỷ đã nhập vào người anh ta. Anh nói gì cơ? Anh ta là thủy quỷ? Cũng không hẳn, giờ anh ta là kẻ thế mạng của thủy quỷ. Chả trách lần trước công ty tổ chức đi dã ngoại, anh ta vô tình bị rơi xuống nước, lúc về cứ như biến thành một người khác vậy. Hóa ra anh ta gặp nạn vào lúc đó. Vậy giờ phải làm sao đây? Giờ cô định làm gì? Tôi định ra bãi đỗ xe để đưa anh về. Tôi biết rồi, anh ta đang ở bãi đỗ xe. Anh ta định làm gì tôi? Hắn muốn báo thù cô. Vậy tôi gọi điện cho cục thực thi pháp luật nhé. Tính cảnh giác của tên Tiểu Vương này rất cao. Cục thực thi mà đến, hắn chắc chắn sẽ lập tức bỏ trốn. Đến lúc đó muốn bắt hắn lại không dễ dàng gì. Vậy chúng ta phải làm sao? Cứ làm theo ý cô đi, để tôi bắt hắn là được. Đi, ra bãi đỗ xe. Này, dừng tay lại.
Quả nhiên anh đã phát hiện ra tôi vốn đã thấy anh không ổn rồi. Bao nhiêu năm qua tôi mới tìm được kẻ thế thân. Các người đừng hòng phá hoại chuyện của tôi phải hạ sát cả hai người. Đừng đánh như vậy, thân thể và hồn phách của hắn vẫn chưa dung hợp được với nhau. Dùng linh lực trong cơ thể cậu để giải quyết hắn đi, nếu để hắn thoát ra được thì cậu tiêu đời đấy. Mau về đi, có việc cần tìm cậu. Sau đó Lý Nghị đã gọi điện cho cục thực thi pháp luật. Rất nhanh sau đó họ đã đến và đưa Tiểu Vương đi. Để tôi đưa cô về nhé. Không cần đâu, tôi bắt xe về là được rồi, cảm ơn anh. Đây là thứ anh xứng đáng được nhận. Bản thể của nương cậu rốt cuộc là gì? Không biết, tôi đã thấy bao giờ đâu. Ông hỏi chuyện này làm gì? Bản thể của nương cậu rốt cuộc là gì? Không biết, tôi đã thấy bao giờ đâu. Ông hỏi cái này làm gì? Em gái tôi gần đây chúng phải một loại độc kỳ lạ. Tôi có đi hỏi vài người bạn. Họ nói có thể dùng nước mắt của bạch hồ để áp chế độc tính này. Nên tôi mới hỏi xem nương cậu có phải là bạch hồ không. Nương tôi ông cũng thấy rồi đấy. Tính cách của bà ấy với cái tính lẳng lơ của loài cáo đúng là một trời một vực. Sao bản thể có thể là bạch hồ được? Tôi cũng thấy nương cậu không giống hồ ly. Nhưng tình trạng của em gái tôi không thể trì hoãn được nữa rồi. Vậy ông có manh mối gì về bạch hồ không? Không có, bạch hồ chỉ cần thành tinh đều sẽ dùng cách tốt nhất để che giấu bản thể của mình. Cực kỳ khó tìm. Anh trai đừng lo lắng, em sẽ không sao đâu. Sớm biết thế này thì lúc đầu tôi đã không đưa hai người đến đó rồi. Em rể của Hải Bảo cũng đã mất rồi. Em cũng bị trúng độc. Tôi cũng người không ra người, không thể nhìn mặt ai được. Anh trai, không trách anh đâu. Là do em muốn đi mà. Cơ thể cô đang yếu. Vào phòng nương tôi nghỉ ngơi một lát đi. Đi. Lý Nghị, vậy cậu bói giúp tôi một quẻ xem sao. Thế nào, theo như tôi tính toán, cứ ở đây chờ là được. Nước mắt hồ ly sẽ tự xuất hiện thôi. Thật sao? Nếu đã vậy thì cứ ở đây chờ. Hình như đến rồi. Cô ta là hồ ly tinh. Quẻ bói không nói rõ ràng cô ta là hồ ly tinh, chỉ có thể nói cô ta là bước ngoặt cho chuyện của em gái đại sư, hoặc là cho nước mắt hồ ly. Lý Nghị, cậu muốn làm gì? Chào đón tôi nồng nhiệt thế này, hay là định đối phó với tôi? Chúng tôi có chút việc cần tìm cô. Tìm tôi? Cậu tìm nhầm người rồi. Tôi không bao giờ giúp người khác. Tôi đến đây là để tìm cô. Còn hai người họ là cái thá gì chứ? Em gái anh ta bị trúng độc rồi. Trúng độc thì đi tìm người giải độc. Nói với tôi những thứ này làm gì? Liên quan gì đến tôi chứ? Nói lại lần nữa xem. Ô nào cái gì, không thể nói năng tử tế được à? Cầm thanh kiếm gỗ đào trăm năm mà định dọa tôi sao? Di ơi, đừng có mà lôi kéo quan hệ với tôi. Tôi không phải gì của cậu đâu. Có gọi thì gọi tôi là Hồ Thanh Từ. Nhưng cậu đâu rồi? Mang thai rồi mà còn chạy lung tung à? Bà ấy ra ngoài chuẩn bị cho việc sinh nở sắp tới rồi. Chuẩn bị cái gì chứ? Bà ấy chỉ cần dùng sức chút là ra ngay thôi mà. Vậy gì có biết khi nào bà ấy về không? Không biết. Cậu đến đây là để làm gì? Lời của tôi sẽ không để người khác nghe thấy đâu. Tôi và họ không quen biết. Di ơi, tôi hỏi gì chuyện này? Hỏi đi, em gái anh ta bị trúng độc rồi. Hơn nữa đang mang thai, muốn sinh con ra thì cần. Những gì cậu nói liên quan gì đến tôi chứ? Cho cô mặt mũi quá rồi phải không? Anh định làm gì? Lý Nghị, cậu nói tiếp đi. Nước mắt hồ ly, em gái anh ta cần nước mắt hồ ly để áp chế độc tính. Nước mắt hồ ly, sao cậu biết mà hỏi tôi? Lý Nghị nói ra chuyện mình tự bói được. Đúng là chuyện do đại sư bói ra được. Phải phối hợp với tôi thì tôi mới bói được. Xem ra Phong Sở Lan không có ở đây, để cậu làm cũng tạm được. Nước mắt hồ ly, cậu biết chứ? Biết, nhưng tại sao tôi phải nói cho cậu, nói cho hắn? Bà Ly, cô thực sự là một con hồ ly tinh. Dì ơi, dì khóc ra ít nước mắt hồ ly đi. Khóc, cậu bảo tôi khóc. Cô muốn cái gì thì cứ nói đi. Chỉ cần cô cho tôi nước mắt hồ ly của cô. Tôi muốn cái gì à? Cậu có tư cách gì mà nói những lời đó với tôi? Dì ơi, dì đến đây làm gì? Lý Nghị, đừng hy vọng nữa. Nước mắt của tôi không còn nữa rồi. Tại sao lại không còn? Trước đây tôi có mang thai một đứa con trai, lòng đầy vui sướng. Nhưng tôi không ngờ được rằng ngày đêm được sinh ra nó đã mất rồi. Chết như thế nào? Không biết, tôi ôm nó rồi ngủ thiếp đi. Đến khi tỉnh lại thì nó đã mất rồi. Đã không còn hơi thở nữa. Dù cứu thế nào cũng không cứu lại được. Là bị người ta hạ sát sao? Bị người ta hạ sát? Bị hạ sát đấy. Cậu có biết nương cậu là Phong Sở Lan đang làm gì không? Dì ơi, ý gì là sao? Chẳng lẽ sau khi em gái tôi ra đời cũng sẽ giống như con trai của dì sao? Vừa sinh ra đã mất. Ý của tôi chính là điều cậu đang nghĩ đấy. Lý Nghị, cậu đang nghĩ gì thế?
Nương tôi mang thai rồi, chẳng lẽ sinh ra có thể sinh ra, 可以生下来， nhưng chỉ có thể sống được một ngày. 天 Tại sao lại như vậy? 不是这样， Thời gian nương cậu Lâm buồn chắc là vào 1 tháng nữa. 应该是在1个月后。 Chẳng phải vẫn còn 2-3 tháng nữa sao? Chuyện này là thế nào? Bản thể của Phong Sở Lan rất khác biệt. 不同， Bà ấy sẽ sinh ra một thứ mà cậu không ngờ tới trước. 想不到的东西。 Về cơ bản thì cũng gần giống thời gian cậu 时 nói. 间差不多， Coi như là 2-3 tháng đi. 3个月吧。 Sẽ sinh ra cái gì 生 trước? 下什么？ Tôi không muốn nhắc nhiều đến Phong Sở 兰 Lan. 太多， Hơn nữa tôi qua đây tìm cậu không phải để nói về bà ấy, mà là 并 tìm 不是说 tôi. 他的。 找我 Xem chỉ tay, đúng vậy. 是的， Cậu xem chỉ tay cũng khá đấy. 还不错。 Những gì cậu đã thấy thì cứ nói ra đi. Nói tiếp về đường sinh mệnh của cậu đi. 你的生命线。 Dì sao vậy? 怎么了？ Dì ơi, bản thể của dì là hồ ly. Vậy dì có mấy cái đuôi? 几条尾巴， Cậu thấy tôi có mấy cái? 几条？ Hồ ly thông thường chỉ có một cái 只有 đuôi, 一条尾巴 nhưng một số con thành tinh sẽ mọc thêm đuôi. 会生出尾巴出来。 3 đuôi, 5 đuôi, 6 đuôi, thậm chí là có cả 9 đuôi. Nghe nói mọc thêm một cái đuôi là coi như có thêm một cái mạng. 多一条命， Cũng giống như mèo có 9 cái mạng vậy. 差不多。 Những gì cậu nói cơ bản là đúng. Hồ ly chúng tôi theo sự thăng tiến của đạo hạnh 的提升 sẽ mọc thêm đuôi, 尾巴 nhưng rất khó. 很难。 Mà vừa nãy cậu cũng đã nói sai một điểm. 错了一点， Nói sai điểm gì? 做了什么？ Hồ ly chúng tôi mỗi khi mọc thêm một cái 每 đuôi, 多出一条尾巴， không hề có nghĩa là có thêm một cái mạng đâu, 多出一条命了。 mà nó đại diện cho việc chúng tôi tiến gần thêm một bước đến việc thành tiên phi thăng. 更进一步了。 Không có gì khác nữa sao? Đúng vậy. 对呀， Tại sao lại không có thêm mạng nào mọc ra? 命出来。 Bởi vì thiên đạo và cũng vì sức mạnh của quy luật. 因为法则之力， Trong tình huống này, 情况下， không đời nào có chuyện hồ ly chúng tôi có thêm mạng khác được. 多出其他命 Ra ngoài rồi thì sinh mạng chỉ có một thôi. Mất rồi là mất luôn đấy. 死了 Vậy dì ơi, hiện tại dì có mấy mạng rồi? 6 mạng, nhiều vậy rồi mà vẫn còn chê sao? 还多。 Cậu có biết tôi đã sống bao nhiêu năm rồi không? Mới mọc ra được 6 cái đuôi đấy. 尾巴 Làm sao tôi biết được? 知道 Dù sao thì Lục Vĩ Linh Hồ cũng rất lợi hại rồi. Nhưng mục tiêu cuối cùng của dì phải là cứu Vĩ Linh Hồ chứ 你 nhỉ? 的最终目标吧。 Đúng vậy, khi có được 9 cái đuôi, 尾巴 về cơ bản là đã cách ngày phi thăng thành tiên. 成仙 Chỉ còn một bước chân nữa thôi. 是摇了 Nhưng tôi nghe nói, 听说 cửu Vĩ Linh Hồ là một trong tứ đại mỹ nhân thiên hạ. 大美女之一 Dì hiện giờ đã là bậc lục vĩ hiếm thấy rồi. 尾了 Chắc hẳn dì cũng không phải dạng vừa đâu nhỉ? 也不简单吧？ Tôi còn nhỏ mà đã có thể làm thần của Nghĩa Hòa 做 rồi. 一合之神了。 Thân phận thật sự của cậu là gì? Cậu đang che giấu điều gì vậy? 什么？ Không có mà, giờ gì để tôi xem cái đuôi thứ 7 我看你第几 của dì khi nào mới mọc ra đi, đúng không? Đúng rồi. 对， Thứ tôi muốn cậu xem chính là cái này, mẹ cậu không đáng tin đâu. 不靠谱 Không nhìn ra được. 出来 Lúc cái đuôi thứ 7 của dì mọc ra, 长出来的时候 tình hình sẽ không ổn lắm đâu, sẽ có chuyện xảy ra đấy. 发生 Cậu đang nói về lôi kiếp, yêu quái phải độ kiếp mới được. 精怪渡劫才能行。 Mà tôi sau khi trải qua 6 lần lôi kiếp mới, 度过6次雷劫之后， có được 6 cái đuôi như ngày hôm nay. 6条尾巴。 Vậy lần này dì cũng phải sau lôi kiếp mới, mọc ra cái đuôi thứ 7 à? 条尾巴， Đúng vậy, nên tôi mới bảo cậu xem giúp, tôi có mấy phần cơ hội vượt qua. 可能度过。 Khả năng rất 可能 thấp, 性很低， chỉ có 3 phần thôi. 成 3 phần là tốt rồi, tôi còn tưởng chỉ được 1 đến 2 phần thôi 我自 chứ. 己以为1成到2成。 Thấp vậy sao? 这么低吗？ Thấp gì chứ, tỷ lệ này là cao lắm rồi đấy. 算高的了。 Thông thường độ kiếp thuận lợi cũng chỉ có 2 phần cơ hội. 也只有2成可能。 Mẹ cậu lần trước độ kiếp cũng chỉ có 2 phần thôi. 也才2成。 Được rồi, cậu làm tôi thấy an tâm hơn chút rồi đấy. 安心了一点。 Tôi nợ cậu một ân 一个 tình. 人情 Có việc gì cứ tìm tôi. 找我 Cái thẻ bài này trông có vẻ bán được khối tiền nhỉ? 应该能卖不少钱吧？ Đừng có mà nghĩ đến chuyện bán đi rồi tôi sẽ tìm cậu tính sổ đấy. Dì ấy biết thật độc tâm à? 会读心术啊？ Tôi tìm dì bằng cách nào đây? Cứ cầm cái thẻ này hết lớn 3 tiếng là được. 孩子大叫3声就行了。 Ý là sao? Tôi đã nói là tôi không còn nước mắt nữa 没 rồi. 有眼泪了。 Tôi biết. Vậy dì còn quen biết con hồ ly nào khác không? Hơn 2 tháng nữa là sinh rồi. Cô bị trúng độc quá sâu rồi, sinh ra cũng vô ích thôi. Sinh ra rồi thì nếu con cô không mất, cô cũng sẽ tạ thế. Có nhất thiết phải làm vậy không? Chồng tôi đã qua đời rồi, nếu tôi và con cũng ra đi nốt thì phải làm sao? 那怎么办？ Con cứng miệng, cô sinh nó ra rồi thì ai chăm sóc? 孩子谁照顾？ Tôi đã mất đâu chứ? 没死， Không phải tôi coi thường cậu, nhưng cậu dựa vào cái gì? 看你，你凭什么？ Làm đàn bà như cô thật đúng là mất mặt. 你这样真是丢脸。 Kiếp sau đừng làm đàn bà nữa nhé. 做女人了。 Cậu quan tâm đến đứa bé trong bụng Phong Sở Lan, 宋楚兰肚子里面那个， mà không quan tâm đến mình nữa sao? Dì ơi, vậy mẹ con phải làm sao ạ? 怎么办？ Chuyện này phải xem Phong Sở Lan. 宋楚兰 Rốt cuộc đã chuẩn bị trước những gì 做了 rồi? 什么准备了？ Con có thể làm gì không? 做什么？ Cậu không làm được gì đâu ơ. Tại sao ạ? 为什么？ Ít nhất còn giúp được chút nào hay chút đó, chứ không thể chẳng làm gì cả. 什么都不做 Thực lực của cậu quá kém, 太差了， không gây thêm phiền phức cho bà ấy là tốt lắm rồi. 不错的了。 Nghĩa là hiện giờ con không giúp được gì hết 什么 sao? 忙都帮不上。 Đúng, cậu chẳng giúp được gì cả. 忙都帮不上。 Dì ơi, dì chắc chắn vậy luôn sao? 就用，确定？ Phiền quá đi, nếu là trước đây tôi có thể đưa cho cậu rồi. 我可以给你。 Nhưng bây giờ tôi không có nước mắt hồ ly. 累 Nếu lấy của tôi thì chắc chắn cũng vô dụng thôi, đợi đấy. 没有，你等着。
Dì ơi, dì chắc chắn vậy luôn sao? 现在就用，确定？ Phiền chết đi được. 死了， Nếu là trước đây tôi đưa cho cậu trong vòng một nốt nhạc ngay. 3分钟可以给你。 Nhưng giờ tôi không có nước mắt hồ ly. 狐狸泪， Muốn lấy của tôi thì tôi chắc chắn là không có rồi. Đợi đó. 你等着。 Lý Nghị à, chuyện Hồ Thanh Từ giúp tìm nước mắt hồ ly. Hãy nói với bọn họ đi. Không ngờ Hồ Thanh Từ lại đồng ý. 死居然会答应。 Cậu đưa em gái về nghỉ ngơi trước đi. 回去休息吧。 Có tin tức tôi sẽ báo cho 我 cậu. 告诉你， Cuối cùng cũng tới rồi. Dì ơi, cầm lấy này. 拿着。 Mời dì vào nhà nghỉ ngơi một chút ạ. 休息一下。 Cái nhà này của cậu có gì mà nghỉ ngơi chứ? 休息的。 Cảm ơn. 谢谢。 Lấy được nước mắt hồ ly rồi. Tốt quá, em gái cậu giờ sao 妹 rồi? 妹现在什么情况？ Không ổn lắm á. Vậy cậu đừng qua đây, 别过来 để tôi mang qua 我给你 cho. 送过去。 Mẹ về rồi ạ. 回来了 Con định đi ra ngoài à? 出去。 Lý Nghị và Phong Sở Lan nói sơ qua một chút về nước mắt hồ ly và chuyện xem chỉ tay cho Hồ Thanh Từ. 这样的事 Nước mắt hồ ly là Hồ Thanh Từ đưa cho con 亲自 sao? 给你的。 Con xem chỉ tay cho dì 亲 ấy. 自看手相 Dì ấy đồng ý đưa nước mắt hồ ly để cảm ơn. 答谢 Nhưng sao cô ta lại chịu kể chuyện của mình cho con 打开 nghe? 的是告诉你， Vì dì ấy đã nổi giận, khiến cho yêu khí trên mặt dao động, 气有了波动 nên con mới may mắn nhìn ra và phân tích được. 出来的 Hóa ra là vậy. 该如此。 Nếu không thì cô ta sẽ không dễ dàng thừa nhận chuyện này 这 đâu. 个是出来的。 Mẹ ơi, thật sự là tình hình đó sao? Mọi người rốt cuộc đã làm gì mà để người ta trả thù 让人 vậy? 报复了 Chuyện này nói một hai câu không hết được đâu. 根本说不清楚。 Mẹ khi nào thì sinh 什 à? 么时候生？ Khoảng chừng 10 ngày nữa thôi. 天左右吧。 Sao nhanh vậy à? 快 Bản thể của mẹ khác với con người nên thời gian mang thai cũng 所 khác. 以孕期也会不同。 Bản thể của mẹ rốt cuộc là gì 到 vậy? 底是什么？ Mẹ về đây, con đi đường cẩn thận nhé. 路上小心点。 Mau đi áp chế độc tính cho em gái con trước đi, cảm ơn nhé. 谢谢。 Chị Diệp Thanh, tình hình em gái đại sư thế nào rồi à? 情况怎么样了？ Không ổn lắm. 太好， Để lâu như vậy rồi, tình hình chắc chắn không mấy khả 不 quan. 容乐观。 Nhưng lấy được nước mắt hồ ly rồi, chắc là áp chế được thôi. 能够压制的。 Lý Nghị, em gái tôi bảo cậu vào trong một lát. 进去一下。 Cảm ơn anh đã mang nước mắt hồ ly đến cho tôi. 被送过来。 Cảm ơn tôi làm gì? Có cảm ơn thì nên cảm ơn Hồ Thanh Từ ấy. Dù sao thì nước mắt hồ ly cũng là do dì ấy lấy được, nên cảm ơn anh mới đúng. Anh trai đối xử với tôi tốt quá. 太好了。 Từ nhỏ đã nuôi nấng tôi khôn lớn, tôi còn chưa báo đáp gì được. 报答他。 Mà giờ đã sắp tạm thế rồi, 死了。 lại còn sinh con ra làm khổ anh ấy 说 nữa. 了还要拖累他。 Nghĩ thoáng chút đi, không sao đâu mà. Anh trai tôi thật ra là người rất tốt. 其实人很好的。 Cô có thể cùng làm việc với anh 一 ấy. 起做事。 Có chỗ nào cần hợp tác thì nhất định sẽ hợp tác thôi. 会合作的。 Dù sao thì những gì anh ấy biết tôi lại không biết, mà những gì tôi biết thì anh ấy lại không. Cảm ơn anh ư. Cô nghỉ ngơi cho tốt đi. 好好休息。 Em gái tôi đã nói gì với cậu vậy? 说了什么？ Lý Nghị à, Lương Tư Văn đã kể lại hết những gì cô ấy nói cho đại sư nghe. Cái con bé ngốc này. Mà này Lý Nghị, cậu có thời gian không? 咦你有时间吗？ Tôi muốn nhờ cậu xem giúp một 换 người. 个人。 Không vấn đề gì. Đây là loài chim gì vậy? Phượng Hoàng. 黄 Phượng Hoàng sao? Trên đời này thật sự có Phượng Hoàng à? 凤凰， Ai đã chụp được vậy? 拍到的。 Tôi không 我 biết. 不知道。 Là người chúng ta sắp gặp hôm nay đưa cho tôi đấy. 给我的。 Để tôi xem trước xem có tìm được manh mối gì 看 không. 出什么线索没有？ Thật sự có Phượng Hoàng sao? Tôi chưa thấy bao giờ, nhưng chắc là có đấy. 没有。 Chắc chắn là có. Mọi người, quên là rồng và Phượng Hoàng đều xuất hiện sau này sao? 都是后天才出现的。 Xuất hiện sau này sao? 见的。 Rồng và Phượng Hoàng không phải tự nhiên mà có đâu. 出来的。 Rồng có nét giống rắn. 相似。 Đều do rắn trải qua mấy lần độ kiếp mới hóa thành rồng được. 才成为生物。 Nhưng cuối cùng có thành công hay không? Phải xem bọn chúng có chịu được lôi kiếp hay không. 不能抗住雷劫了。 Vậy còn Phượng Hoàng thì sao? Gà bay lên cành cây hóa Phượng Hoàng. 变凤凰。鸡。 Các loài chim sau khi độ kiếp sẽ trở thành Phượng Hoàng. 就是凤凰。 Tôi đúng là được mở mang tầm mắt rồi. Hóa ra Phượng Hoàng lại xuất hiện như thế. 出来的。 Người đưa tấm ảnh này cho chị muốn làm gì? 想干什么？ Bảo chúng ta đi bắt con Phượng Hoàng này. 凤凰。 Bắt Phượng Hoàng sao? Phải chán sống đến mức nào mới dám làm chuyện này 还 chứ? 能做出来的事， Phượng Hoàng là thần thú rồi. 凤凰是神兽了， Làm sao hạng phàm phu tục tử như chúng ta bắt được chứ? 能够抓到的。 Người ta tung cánh một cái thì ai mà đuổi cho kịp. 张开一飞，是谁追得上？ Vậy rốt cuộc là định làm gì? 干什么？ Cụ thể thế nào tôi cũng không rõ lắm. Phải đợi ông ta tới mới biết được. Chuyện tôi giao cho cô làm. Cô gọi người khác đến đây làm gì? 干什么？ Đây là một người bạn thân của tôi. 朋友。 Cậu ấy nhìn người rất chuẩn. 标准。 Ngay cả thầy bói bậc nhất còn chưa đạt mà bảo nhìn chuẩn. 看人很准吗？ Chắc là cô không tìm được thầy bói nào ra hồn nữa rồi chứ gì. Việc tôi giao cho cô. 你做了 Cô gọi người ngoài tới làm chi? 人过来干什么？ Không có gì đâu. Một người bạn của tôi thôi. Cậu ấy nhìn người tinh lắm. 准 Đến cấp bậc thầy bói bậc nhất còn chẳng tới mà nhìn chuẩn cái gì. 看人很准吗？ Chắc là cô không tìm được thầy bói nào khác nữa rồi chứ gì. Ông đừng có coi thường cậu ấy. Đạo hạnh tuy không cao nhưng xem tướng thì rất có bản lĩnh 看 đấy. 人有本事的。 Tưởng tôi không biết chắc. 我不懂。 Mấy đứa thầy bói chưa có cấp bậc thì vơ đại cũng được cả nắm. 一抓一大把， Dưới chân cầu vượt hạng người này đầy ra đó. 人多的是， Và lại lừa đảo cũng cực kỳ nhiều. 巨多。 Lâm tiên sinh có vẻ hơi nhiều lời rồi đấy nhỉ. Ông đang em sợ người cấp trên của mình đấy. Không ngờ cậu cũng có chút tài năng thật sự 还 đấy. 是有点真才实学 Cậu dựa vào nốt ruồi trên lông mày của tôi để phân tích à? 分析出来的吧？
Tôi đúng là nhìn ra từ nốt ruồi trên lông mày của ông. Nhưng tôi cũng đồng thời nhìn ra nốt ruồi này còn mang ý nghĩa khác nữa. Còn nhìn ra được gì nữa? 说什么了？ Thật sự muốn tôi nói sao? Chỉ cần ông nói ra được thì 说，你只要能说出来， ấn đường của ông bị sạm đen, chứng tỏ người cấp trên đối xử với ông không tốt lắm, khiến ông nảy sinh tư tâm. Cộng thêm đôi chân mày của ông vểnh lên, đại diện cho việc ông lợi dụng tư tâm đó để thỏa mãn ham muốn cá nhân của mình, ví dụ như tiền bạc hay phụ nữ chẳng hạn. Được rồi, không cần nói nữa. Tôi hy vọng những gì cậu nhìn thấy thì đừng có nói ra. 不要说出来。 Nếu không tôi sẽ tìm cậu tính sổ đấy. 你 Tôi vẫn có đạo đức nghề nghiệp mà, sẽ không tiết lộ đời tư của khách hàng đâu. Nếu đã như vậy 如此， thì những lời thừa thãi tôi sẽ không nói thêm nữa. 不多说了。 Tấm ảnh phượng hoàng đó, thấy rồi chứ? 看到没有 Các người không cần phải lo lắng. Ý của ông chủ chúng tôi 意思 không phải bảo các người đi bắt con phượng hoàng 抓 này. 这只凤凰 Dù sao thì phượng hoàng cũng đâu có dễ bắt như vậy. 不是那么容易抓到的。 Vậy ông muốn chúng tôi làm gì? 我们做什么？ Cậu ta chắc là nhìn ra được ý của tôi rồi. 我的意思， Ông ta muốn chúng ta tìm thấy con phượng hoàng này nên mới đưa ảnh cho chúng ta xem trước, để khiến chúng ta tin rằng ở dương gian hiện tại đang có một con phượng hoàng. Chính xác ý của ông chủ tôi 老板的意思 là muốn các người tìm ra con phượng hoàng đã được chụp lại này. 拍摄的凤凰， Chuyện này em là không thể. Phượng hoàng là tồn tại thế nào ông còn rõ hơn cả tôi. 比我还清楚。 Không thể nào tìm thấy được đâu. Để trở thành phượng hoàng được, 凤凰的 ít nhất cũng phải có 1.500 năm đạo hạnh rồi. Loại thường cũng phải ít nhất 3.000 năm đạo hạnh. 道行 Có thể nói người ta chỉ cần một tay là giải quyết xong chúng ta rồi. Chúng tôi tìm kiểu gì đây? 寻找 Ông chủ tôi bảo các người tìm con phượng hoàng này 找到这个凤凰， không phải để các người làm chuyện gì khác, 做其他的， chỉ cần giúp ông chủ tôi đưa một bức thư là được. 带封信就行了。 Chỉ có mỗi tấm ảnh thì tìm làm sao? Cậu xem cái này trước đi. 这个， Nếu có thứ này mà cậu vẫn không chắc 这 chắn 个你都没有把握的话， thì chẳng còn gì để thương lượng tiếp nữa. 要谈下去了。 Không thể nào. 可能吧？ Sao các người lại có thứ này 这 chứ? 种东西 Chẳng lẽ là nhổ từ trên người phượng hoàng xuống sao? 拔下来的。 Chuyện này tôi cũng không rõ. 我就不清楚了。 Dù sao thì đây cũng là do ông chủ đưa cho tôi. Có lẽ là do chính ông chủ tôi tự tay nhổ từ trên người con phượng hoàng đó xuống. 拔下来 Cũng không 不 chừng. 一定， Ông tưởng tôi sẽ tin chắc. 回信吗？ Chuyện đó tin hay không tùy 信 cậu. 不信由你。 Dù sao thì có cọng lông vũ này 这 rồi. 份羽毛了， Cậu dùng đạo thuật của mình để tìm phượng hoàng chắc không khó chứ? 应该不难。 Thế nào, được chứ? 可以。 Nếu đã vậy 既然如此， thì đây chính là thuốc giải để áp chế độc cho em gái 给 cậu. 你妹妹毒的解药。 Liều dùng trong 20 ngày. Ông chủ của ông muốn gửi thư gì cho phượng hoàng? 什么信？ Nhớ kỹ, bức thư này không được phép mở ra. Nếu mở ra, hậu quả sẽ rất nghiêm trọng đấy. Nếu không còn việc gì thì chúng tôi về trước 我 đây. 先回去了。 Thầy bói ở lại một lát. 是留一下， Tin tôi có việc gì không? Tôi muốn nhờ cậu giúp một 让 việc. 你帮我做件事。 Việc gì? Tôi không tin tưởng đại sư lắm, 我不太相信大师。 nên muốn cậu giám sát rồi báo lại cho tôi xem anh ta đang làm gì. 他在做什么？ Còn nữa, phải theo dõi anh ta. Tuyệt đối không được để anh ta mở bức thư đó ra. Dù sao thì thư mà mở ra hậu quả sẽ rất khôn lường. 很严重， Chuyện này ông đi mà tìm người khác. Cậu không làm thì người khác cũng sẽ làm 别 thôi. 人也会做。 Diệp Thanh sao? Ông định mua chuộc Diệp Thanh à? Ai mà chẳng có gia đình gánh nặng chứ. Dù sao thì tôi cũng sẽ không làm loại chuyện này đâu. Chị Diệp Thanh hả? Không biết nữa, mới về được một lát là chị ấy lại đi rồi. 出去了。 Chú quen chị Diệp Thanh bao lâu rồi? Chắc cũng 10 năm rồi. Lúc cô ấy kết hôn tôi còn mừng phong bì những 10 triệu lận đó. Cậu hỏi mấy chuyện này làm gì? 啊， Chẳng lẽ chị Diệp Thanh đi gặp Lâm Tử Mệnh rồi sao? Không có gì, có phải chị Diệp Thanh rất thiếu tiền không à? Thiếu tiền? Sao? Cậu muốn đưa tiền cho cô ấy à? Thằng nhóc này, không phải là cậu nhắm trúng cô ấy rồi đấy chứ? Không phải, chú đừng có đùa với cháu nữa. Bức thư Lâm Tử Mệnh gửi cho Phượng Hoàng, cậu có mở ra xem không? Tùy hứng thôi, chú thật sự tưởng cháu không biết chắc. 不知道 Ông chủ của Lâm Tử Mệnh là ai? 是谁？ Là ai vậy? Cụ thể là ai thì không 具 biết. 体是谁不知道。 Nhưng cái gã Lâm Tử Mệnh này không phải người tốt lành gì. Có loại tay sai thế nào thì ắt có loại ông chủ thế nấy thôi. 老板， Cũng đúng, ngưu tầm ngưu mã tầm mã mà. Nên cháu sẽ xem. Nếu có chuyện gì xảy ra thì cháu mặc kệ ông ta là ai. Cho dù là thiên thư cháu cũng phải xem cho bằng 我 được. 也要看。 Vậy cậu đã tìm thấy Phượng Hoàng chưa? Cũng coi như xác định được vị trí rồi. Thế thì được, cháu về trước đây, mẹ cháu vẫn đang ở nhà. Mẹ cậu khi nào thì sinh? 收收。 Chắc khoảng 7-8 ngày nữa thôi. Chú đưa cái này cho cháu làm gì? Đưa cho mẹ cậu xem thử đi. Mẹ cháu là Sơn Thần mà, chắc hẳn là quen biết nhiều tinh quái lắm. Biết đâu bà ấy còn từng gặp qua con Phượng Hoàng này rồi cũng nên. Mẹ cậu chỉ là một Sơn Thần thôi sao? 神 Ngọn núi nhà cháu tuy không nổi danh nhưng rất rộng lớn. Có thể làm Sơn Thần của một ngọn núi lớn như vậy là lợi hại lắm rồi. Thế thì đúng là uổng phí tài năng rồi. Mẹ cậu có bao giờ nói qua tại sao bà ấy lại làm Sơn Thần ở ngọn núi đó không? Cháu không biết, cháu cũng mới biết chuyện này gần đây thôi. Làm gì có thời gian mà hỏi mấy chuyện đó chứ. Được rồi, vậy cậu về trước đi. Lý Nghị, con về rồi à? 你回来啦？ Vâng à, mẹ, con cho mẹ xem cái này. Con tìm thấy thứ này ở đâu vậy? 到的。 Người ta đưa cho con đấy, có người đang tìm kiếm Phượng Hoàng. Mẹ có biết gì về chuyện Phượng Hoàng không? Bạn con bảo con đưa cho mẹ xem 给我 thử. 看的。 Đúng vậy, là Phượng Hoàng. 凤凰。 Không còn Phượng Hoàng nữa đâu. 黄了。 Có người đã chụp được ảnh của Phượng Hoàng mà. Kể từ hôm nay, 8 ngày sau mẹ mới ra ngoài. 后我才出来。 Thời gian này con không cần bận tâm đến mẹ đâu. 8 ngày nữa đứa bé sẽ chào đời sao? Đúng vậy, mẹ đi nghỉ đây. 我去休息了。
Kể từ hôm nay, 8 ngày sau mẹ mới ra ngoài. 天后我才出来。 Thời gian này con không cần bận tâm đến mẹ đâu. 8 ngày nữa đứa bé sẽ chào đời sao? Đúng vậy, mẹ đi nghỉ đây. 我去休息了。 Tôi cảm thấy có gì đó không ổn. Sao lúc dì ấy sinh con mà thời tiết lại trở nên thế này? 成这样， Mẹ ơi, con cảm thấy có gì đó không ổn rồi. Mẹ có cần con giúp gì không? Lý Nhị, con không cần làm gì cả. Cứ ngồi ở cửa đi. Ai có đến thì cứ bảo là không có nhà. 就说声不在。 Những việc khác không cần làm đâu. Tuyệt đối đừng đi ra ngoài. 出去。 Còn gì nữa không à? 他的嘛， Lát nữa sẽ có một người tay cầm bút lông đi 拿 tới. 毛笔的人过来。 Con hãy nói với người đó con là con trai mẹ. 我儿子。 Nói là đến giúp mẹ. Người đó sẽ đưa cho con một luồng 给你一 sáng. 个光 Con hãy nhận lấy luồng sáng đó rồi mang vào đây cho mẹ. 给我。 Vâng, mà là người nào đưa luồng sáng gì à? 什么光？ Dì ơi, có cần con giúp gì không ạ? Cảm ơn con giúp Lý Nhị là được rồi. 好了， Dạ, dì cứ từ từ thôi ạ, không cần vội đâu. Phong Sở Lan có nhà không? 兰在， 不在。 Người này có phải là kẻ đã sát hại con của Hồ Thanh Từ 不 không? 心思孩子的人， Phong Sở Lan có nhà không? 兰在， 不在。 Này, anh định làm gì đó? Mẹ cậu đã bảo là đừng đi ra ngoài rồi mà. Tôi bị làm sao thế này? Người này rất quái dị, đừng có nghe tiếng của hắn. 听他的声音。 Biết rồi, mau đi đi, nghe rõ chưa hả? 走，听到没有？ Phong Sở Lan có ở đây. 兰在， Đã xảy ra chuyện gì vậy? 怎么了？ Chị Diệp Thanh, không rõ người này là ai nữa. 不清楚。 Nhưng chắc chắn không phải hạng người tốt lành gì. Mẹ cậu sắp sinh rồi nhưng lại thiếu mất một 但 thứ. 是缺一样东西。 Lúc tôi đi ngang qua đây, có nhìn thấy một người đang đi về hướng này. Tôi nghĩ chắc là đến để tìm mẹ cậu đấy. 找你娘的。 Người đó trông thế nào à? 样子的人， Không nhìn rõ mặt nhưng trong tay có cầm một cây bút 手 lông. 中拿着一根毛笔。 Người đó đang ở đâu ạ? 地方 Ở ngay cổng làng, có một con chó đen đang chặn đường ông ta. 拦着他了。 Đuổi con chó đen đó đi là được loại 就 chó. 是了。 寻常 Thông thường chắc chắn không ảnh hưởng gì được đến ông ta đâu. Nhưng chó đen thì lại khác. 就不同了。 Dù là loại quỷ nào cũng đều phải kiêng dè chó đen cả. Bởi vì theo lời đồn, chó đen chính là hóa thân của Hào Thiên Khuyển của Nhị Lang Thần Quân trên trời. Ý của chị là người này là quỷ sao? 是这个人是鬼， Đúng vậy, tốt nhất là cậu nên đi đón ông ta. Là ông ấy sao? Chúng ta mau đi đón ông ấy đi. Rốt cuộc là ai vậy à? 谁啊？ Phán quan, người đang đến chính là phán quan đấy. 人是判官呀。 Phán quan sao? Sao phán quan lại tới đây vào đúng lúc này chứ? 还是这个时候？ Đúng vậy, phán quan đến để đưa nữ nhi cho dì ấy đấy. 送你的。 Vậy con đi đón phán quan, chị ở lại chăm sóc mẹ tôi nhé. 我娘， Muốn chạy sao? 跑！ Còn ngây ra đó làm gì? Mau đi đi. Chính ra, tôi là con trai của Phong Sở Lan. 我是凤楚兰的儿子。 Ta biết, cô ấy có nói với ta là có một đứa con trai 一 nuôi. 个抚养的儿子， Mẹ tôi đã chờ rất lâu rồi ạ. 好久了， Mang cái thai này, 这个胎 không bắt cô ấy phải đợi 3 ngày 3 đêm là may lắm rồi 3 đấy. 夜都算好的了。 Cậu hãy nói với Phong Sở Lan. 凤楚兰 Lần này ta đã mạo hiểm một phen rất lớn. 那么大的风险， Sau chuyện này, ta không còn nợ nần gì cô ấy nữa cả. 我再也不欠他什么了。 Diệp Thanh, 叶青， Lý Nghị, cẩn thận phía sau. 请你后面。 Mẹ ơi, luồng sáng tới rồi. Phong Sở Lan, cuối cùng cô cũng chịu ra rồi. 终于出来了， Cuối cùng cũng đợi được cô. 到你了。 To gan thật, cô dám giấu giếm chuyện này sao? 敢瞒着？ Kể từ hôm nay, tôi đã có một đứa con gái 我 rồi. 有一个女儿了。 Phong Sở Lan, cô có biết làm vậy sẽ dẫn tới hậu 有 của 这 gì 么 không? 做的后果吗？ Nói với hắn, tôi biết hắn không ngăn cản nổi đâu. 他挡不住了。 Con đưa bạn vào nhà đợi mẹ một lát. 带你朋友进屋，等我一会。 Được rồi, vào đây xem đi. 看看吧。 Đứa bé của Hồ Thanh Từ vừa sinh ra một ngày đã mất rồi. 明天就死了。 Chuyện này cậu biết mà, 你 đúng 知道 không? 吧 Tôi biết, cho nên tôi muốn nhờ cậu giúp tôi chăm sóc nó. 你帮我照顾他。 Con đi đâu thì đưa nó theo đó, không cần bận tâm quá nhiều. 你不用管他。 Đến lúc tự khắc nó sẽ ra ngoài thôi. 自己出来。 Còn mẹ phải tìm cách để sống sót. 想办法活下去。 Mẹ định đi đâu? Đi bao lâu à? 去多久？ Có lẽ là 2-3 tháng, cũng có thể là 1 năm. 可能1年。 Cho đến khi tìm được cách để cứu mạng nó mới thôi. 活下去的方法。 Vâng ạ, mẹ yên tâm đi, con sẽ chăm sóc nó thật 好 tốt. 照顾他的。 Có con chăm sóc mẹ rất yên tâm. 我很放心。 Nhưng tính khí nó có lẽ không được tốt 可 lắm. 能不太好。 Con hãy bao dung cho nó một chút nhé. 一点 Cảm ơn hai đứa. 慢慢 Chị Diệp Thanh, có phải chị đang rất thiếu tiền không ạ? 缺钱， Chị đúng là thiếu tiền, nhưng chị đã kiếm được tiền 是我 rồi. 赚到钱了。 Là Lâm Tử Mệnh đưa cho chị sao? Đúng vậy, nhưng chị không hề đồng ý giúp hắn giám sát đại 监 sư, 控大师 mà chỉ đồng ý làm những việc khác cho hắn thôi, nên hắn mới đưa tiền cho 给 chị. 我钱。 Chị Diệp Thanh, chuyện trước đó thật xin lỗi chị, là em đã hiểu lầm chị rồi. Không sao đâu, đại sư bảo chị qua đây nhắn với em một câu. Anh ấy bảo là đã biết Phong Sở Lan chính là Phượng Hoàng rồi, 是凤凰。 và cũng đã xem bức thư đó luôn rồi.